Hello anh em, chào mừng anh em đến với kênh Song Poker. Hôm nay chúng ta sẽ đến với giải đấu Super High Roller WSOP Online 2023 với win là 10.300 đô. Đây là chiếc vòng tay danh giá của WSOP Online này. Để xem hôm nay chúng ta ai sẽ là người vô địch nha. Welcome everyone. We are here. It is time. It is the $5,000 Buyin là 5.000 championship final table. It's a big one. You know it's big because we got a big guest commentator. My man Ali Najad is in the building for this one. Ali, how are you? Yo, I'm good, man. Great to be here. Obviously, this is putting the cherry on top of a great WSOP Online series. GG running as always. Plenty of enthusiasm for it, and know where I'd rather be, my man. Yeah, this is big stakes, big prizes, big players. We're gonna get to see all that and more. The culmination of this WSOP Online series. We're gonna take a look at all the accolades of the players. 33 bracelet events, $250 million guaranteed just over a month period. That is a ridiculous guarantee that has been offered, and that really grabs. And this and you're in the part of absolutely as well. Isn't that ridiculous? You are from this area, this region. You're going to want to root for that particular player or players. Chúng ta đến với danh sách người chơi nha. Ở châu Mỹ thì có 2 người đến từ Argentina, anh đến từ Ukraine, Euro thì tới tận 5 người. Một là Hà Lan, 2 Áo, một I have not. I've heard the name. Iceland. I'm too busy making content on my own, like you sitting in có anh Hoàng Hữu này, Alan Chile này, và đại diện cho châu Á chúng ta là Trung Quốc, ra gần đi. You've got a resume on you, and then you transition over to content. A lot of guys playing, doing content, and proving that it's not just a matter of those who create the content can't really hack it as players, but in fact the other way around. Absolutely. Well, it is exciting, and I'll tell you, it's GTD lên tới 28.609.250 đô nha. It's a different vibe top 1 chắc phải được khoảng 3 triệu đấy, 3 triệu đô đấy. Đây, ta được gọi bảng chơi cơ có giải thưởng nha. Top 1 là được 2.783.423 đô. Top 2 là 2.059.058 đô. Top 3 được 1 triệu. Bây giờ 3 piano, tổng số Buyin hiện tổng số Buyin là 6.023 lượt win nha anh em. Hiện tại thì anh BLV đang có 103 bit BLV, và người thấp nhất là Simon Wilson với 22 bit BLV. Alex Butker 90 bit, Lucas Hennet 64 bit, Isaac Quen Coleman 43 bit, Ramiro Petro 42 bit, Zalagan Lee 31 bit. Wow, chiếc vòng đẹp nhỉ. Bây giờ chúng ta sẽ đến với level 20. Big Belly Major là 400.800.000. Get to know. I mean, I will say there's only a few players that I am very familiar with. Ramiro, who has won, I believe, 2 GG, 2 Vermillions titles, and Bert Stevens, who we mentioned, who is the chip leader, also has won several GG million titles, but some of the other players a little bit more unknown. We're going to get to know them better, and I'll let you tackle some of these names. There's definitely some tongue twisters at this final table, but we are underway. We're into the action, and we see Bert Stevens going to Ace Queen, opening up. We're going to see probably a wide range of opens. Ace Queen certainly a hand he is going to be opening, and he does get us underway with the first takedown of the day. So yeah, exciting stuff here today. Austria well represented. Looks like 2 Austrian flags. They seem to always have representation on these big events and GG million events, and now the main here. So any other players you're familiar with? Have you recognized? Not that I can tell you from the live streets. For a second I thought Timoshenko might have been somebody that I had commented on in the past, but in fact it is someone else. And I gotta say, Europe heavy
is the representation lộ over hiển here. thị You không talk sao about the open Intercontinental ở free roll đâu factor. open hai big So obviously the players who ạt bại have của played at Lucas least one Hanet WSOP online event here have a real sweat from getting into a free roll courtesy of these guys. anh này The đã other làm thing I của want 3 to point bet out rồi is just like với stack 10 depth. open anh này đã Jeff, as you look 3 around, bet you're tempted to đang think, hand okay, ạt 400, bại off 800,000, you know, everybody's going to be chín off uber short, but khá là that's khó not the câu case. đấy. There's some play here. Yeah, Vâng, là một tiền 6,000 thưởng phâu đến entrants, từ and again, GG. Clayman We're và anh biased, Ford obviously, đến with the từ newest Hanet. ambassadors signing last year, so we're gonna. Hand I don't bảo think we'll khá say của anything bạn negative, của but we đến don't từ have anh anything Hanet. negative. Best Khi một software, cái best guarantees, best một tournaments. The open list thì goes on, and of course, bật great một structure in a big khá tournament. khỏe That's what you với ạt expect. bại off của As anh we này. see it deep in this tournament, Eric there is Becker a lot of play left, so we với should get Adji to see off some pretty open ở cool UTG. hands, not just all in or full. There's going to be some creativity. There's going to be some Fabio bluffing Voli and có defend all với the cái good tạm stuff vào con today này. as we get to see Eric Bacher under the gun go ahead and open up ace jack offsuit 9 hand. A little scary, kind of the bottom of the opening range there. Does get that one through though, and yeah, not too many super short stacks. So I think we will get to see some Vẫn là một tiền thưởng không defend. Eric playing under the Dutch Các flag, nhà of chơi đang course, as a mở nation, has bàn given nên us some vẫn chưa legendary nóng máy. talent throughout the years, going all the way back to a Mà name giờ that chỉ might đang not một ring tiền a thưởng bell for open some of mà the đa younger phần đang guys một out there. không Marcelo Luz, có the Flying Dutchman, one of the originals, the đánh post OGs. flow cho chúng ta Noah xem luôn. Bokin, a little bit after him, Bây generationally giờ speaking, and là then the Ramiro one that Petro probably comes to the với top quy of trình everyone's S mind sẽ open ở in vị terms trí of cut off cho you know, nhau. profile. Lex, right? Belhus. I Vậy mean, là một he cái is một the open hai absolute big GOAT line. when it comes to content and Nam actually, you của know, Fabio being about Voli it, not vào just talking ghi about it. bài off. Yeah, for sure. And you know, Lex also has some kids, Second and I chip know lead the có muốn law is defend ở đây không? been Này thì complicated cũng có with thể defend được online đấy. poker in the part of the world he was in, so I Vâng, know he had to follow kind of defend hop và hit top over pair borders cho and do some Alex various Becker. things to make things Quy more trình ad difficult. But của yeah, you're right. I mean, Ramiro definitely Petro thì we see this part of the world I think has không benefited cái a lot from gì some of the không top có content đường creators and in general một just the thùng streaming and the YouTube and the Twitch đo and all luôn. these Chỉ different có đường things một that sản have vật đo happened. thôi. Anh It's vậy good to có see muốn làm một poker cú such ship a bet healthy trên cái place match right now. club I think we're seeing that live Di and xảo online. hai Just túi huge tôn này prize không nhỉ? pools and Vâng, a này làm lot ship going bet on in the poker world. It's khoảng not hơn good 1 to phần have 3 queen port một high on xí a jack six deuce với board top against a pair deep stacked tiếp Dutchman cơ who's bạc got top pair here with the có backdoor đường một spades thùng vật working. đo nữa thì easy See call that để lên cho c-bet gets Eric flatted. Now Becker that này. spade draw shows Cái up, tiếp cơ but bạc thì anh này that's không muốn chất going to give đây đâu. Ramiro the gutter. Tớ lên một lá See là how 8x. chooses to proceed with the second street of action being Eric checked Becker là to có him. đường một thùng rồi này. Quy trình của Ramiro Petro thì đạt được cái đường gọi là đường một sàn lọt con 10. Anh này có muốn bắt đầu tiếp đây không? Cấp up open thì cũng khá nhiều combo nó offsuit này. Nhưng mà Eric Becker defend BB thì sẽ có nhiều combo một thùng lấy hơn, mà như là nếu một thùng lấy thì đỡ hơn không thùng này. Minutes, so that is something we have seen in the past where players run out of time in this format. So everyone's got a full clock right now, start of the round table, and you know, as at the moment, chắc là anytime I vẫn sẽ like cố that được though, hơn. instead Phải of có một the đường shot một clock, thùng you get like total mình vẫn đang là tụ clock. Some pha decisions mà. take a lot Vâng. longer than others, and River others, you thành know, đường thùng you don't need to waste vậy là time. So I 9 like bit. this format and interesting. Ở đây Eric Becker có nên muốn block bet không nhỉ? Queen 9 and Eric does improve to a flush, although it's a 7 high flush. So big moment here for Đây là một Ramiro. cú chất thôi. Quy chính giờ là có hit chính, có soda value, nhưng mà soda value trên cái mặt mà thùng một lá như thế này thì anh ấy có muốn làm thêm một cú triple value không nhỉ? Nhưng ở đây thì anh ấy phải shop on in. And being wrong, Net so you mình see cầm the áp check lực back, a chẳng little hạn. bit too much showdown value, I think, in terms of Showdown the này 9. là Thought chất rồi. the check back here every now and again, winner. But of course, Eric able to take down a real big pot. That's a nice start. Yeah, that was Không muốn va chạm mà khi mà trong kia có nhà Simon này, nhà Alexander Timon này, Sơn này, Fabuloki đều ít chip hơn và em giảm với lúc cố. Tiếp theo anh ấy là có văn bài là QTS Open ở vị trí MP. Gonna pucker up a little bit, I think, right? This is a lot of money. This is life-changing money on the line today. And $88,000 effectively is the pay jump right now on tap. It's 9th and 8th. Just consider that in relation to the 5K buy-in. I mean, we're talking about a huge difference. So Bester Van vẫn defend với 92. Oh, pull up muộn 3 tư tôn. Có đường
does something savage, maybe makes a misstep, that can be very profitable. So we'll see who's doing what out here early going. But Stevens, I mean, look at this dynamite. Vậy là hoàn thành đường thùng right back in there, taking một cú chật đến từ flop dành cho last pot. The suited really just in no man's land here. I gotta say, I like a check from Stevens. Trận một cú bad overboard, một cú bad pot và anh pot rep mình cầm 2 chẳng hạn, không cho đối phương mua thùng. Chúng ta sẽ đến với hand thứ bao nhiêu đấy? 15 hand nữa thì chúng ta sẽ úp đẹp Buyin. Hiện tại vẫn là mức 400, 800. Liên tục là có bài đến chứ Ramiro, Petro, nhưng mà bây giờ anh ấy open và không ăn được pot gì. Như vậy đôi chỉ anh ấy sẽ ăn được pot chăng? Chắc ăn được thôi. Khi mà nhà BB là Atlantic team nó không có bài. Vâng, open và ăn pot. Snake draft, okay. Walk me through it again. All right, so I'll let you choose red or black. Go to the flop. Who gets to go first? So then, first you can either choose if you win the flop, right? For red or black, you can either go first and get first pick, or go second and get second and third. And then we just alternate the rest of the way, picking a player, and then whoever wins, me or you will owe a dinner wager. We're gonna give something to the audience to vote for. We'll do a $100 giveaway for the audience. We'll have your side and my side, and then we'll give away at the end of the show. Open với ad bảo ở vị trí 1.1. Mr. Van với ad GS sẽ là một cú 3 bet hay là con ngang ở đây. Chắc là với vị trí chip leader anh ấy sẽ không con ngang đâu. Vâng, là một cú 3 bet rồi. 3 bet xin 3 triệu 600 ngàn chip. Với khoảng 4,5 bit đô la. I know this isn't a Chick-fil-A or In-N-Out Vegas stop. This is legit. So if you're up for it, I'm in. I'm in for a dinner. And also in is Stevens here, and when the chip leader starts leaning on you, this is not a good feeling, especially with the ace-3 off. You can see Fabian just relinquishing, understandably, to that bet đến từ leader Buster ra. In terms of that ICM, Jeff, when you look at the pay jumps that you talked about in the past, ít ra muốn va chạm vào nhà vào chip leader đâu, vì áp lực ICM khá lớn trong khá lớn. Hiện tại những người đang còn chip yếu nhất đó là Wilson với khoảng hơn 20 big BLV này, Alexander Timor cũng gần hơn 20 big BLV và BLV thì khoảng 25 bit rồi. Nhà cũng có Rally nữa, 98 bet phần đến từ Eric Butker sẽ có chip lead. Timor sốc on in với 10-10 ở bất tân với hơn 20 bit BLV. AG4 thôi. Hiện tại thì có thể côn 3 bet thôi chứ không phải 3 bet không được. Vâng, đúng rồi. Anh đã import. We've seen some wild stuff, I'll say, on these streams, and I gotta say the Fabian Open with ace-3 off is a bit ambitious when you have the chip leader who's so capable, so talented, and willing to battle. You happen to have a real hand, but ace-3 off, I mean, he shows that he's not afraid either, trying to sneak one through. That is definitely. I gotta say though, in terms, Jeff, of worst seat in the game right now, I think you gotta give it to Rolly with both Baker and Stevens to his direct left and one over from there. I mean, your range is so narrow here. Thì can chỉnh off của you can expect that they're going to put pressure on you. Yeah, and just again, 2.2, the other stacks are so tight, right? There's Ramiro 23 million, cái tên ở địa khuất nên một tấm nhìn thấy rõ này. Open và Zalihan cũng là can chỉnh off defense. Alexander with 21, so there really are like 4 or 5 stacks pretty bundled up, and as you see the page jumps so massive on the lower left of your screen there. Difference between we're talking $1 million, over $1 million, and the jumps hit chi trên nhỏ nha, nhưng mà cũng là một cú ship bet toàn trang dành cho Clement và Antwerp. Who's going for it? Who's sitting back? And we get a mixed bag, so it is exciting, and one of the biggest purses you're going to get to see online ever. I mean, this is it, 2.7 plus the first place, a very, very healthy prize pool. Shout out to the rail, by the way. I see the guys in the chat right now, everybody joining us from wherever in the world you might be with whatever sweat you might have, whether it's continental free rolls, a little piece, a friend, or just, you know, you want to see where your chips ended up. If
one of these guys might have showered you on the way to this final table. Glad to have you with us, obviously. And this one, you know, it's not going to go by all that quickly, Jeff. You know, we were talking at the onset of coverage. Vâng, và là tiếp tục là một hand 3 bet đến từ Besterven, nhưng mà ngoài giờ thì anh ấy vẫn luôn có 3 nha. Anh ấy 3 bet với ad cá off này. Lucas Hanet với ad Nam ad Open UTG có muốn cuốn ở đây không? Hay là một cú bet không? Anh ấy đã flow rồi, không muốn va chạm với chip leader đâu. You can retaliate, but it's different. Chip leader again, prize pool so big, and you're under the gun. He's attacking, probably not going to go super out of his way to attack under the gun raising. You know, I think Simon might have jammed. Những đang khả năng va chạm. Lại thêm hand art quyền. Anh ấy chip leader và anh ấy rất tốt ai này. Như anh có muốn va chạm với second chip leader không? Vâng, vẫn là của 3 bet thôi. Của 3 bet ở đây nó khá là to này, gấp 3 lên đấy. 4 triệu 8. You see Eric with a couple of pieces just trying to get into a pot here, and hai của Eric Becker có muốn cuốn không? Chắc là không, em nghĩ là không. Thả là khó để cuốn này đây. Vâng. Cuốn hả? Cuốn nó xa chứ. Anh nghĩ là nhà chip đứt sẽ 3 bet với nhiều anh đạt à? Bây giờ tôi cái mặt club G8 năm tôi tôn với đường mua thùng quy này, mua 2 overcard và là khá tốt để ship bet ở đây. Vâng, anh ấy ship bet khoảng số đỏ khoảng 1/3 port và anh luôn cả port này rồi. Tìm hướng côn 22 ở đây thì em nghĩ là không tốt đâu khi mà đấu với nhau chip list nữa. Anh ba tiếp theo thì Eric Becker là có các quy open nữa. And you have a good seat, as you mentioned too. Just direct left. Eric's got 73 million, so a lot of work for the man right now, the streamer out there. And again, do yourself a favor, make a note. Check that out. Check his Twitters out. Check his stuff out. I mean, he's literally on like a farm, I believe in Belgium, or he's from Belgium, has like goats, feeds his goats, walks you through it. Like, he's really got like a rustic lifestyle out there. Just really takes it all in. Tin khoảng 3 bet thủ bảo đến từ nhà Besterven thôi. Nên là anh ấy có ạt cái. Wow, 3 lần snow anh ấy mang chứ có ạt cá ạt tuyến liên tục kích lắm. Để xem cả các bạn thế nào. Lucas Hanet có ạt quy off ở đây. Sẽ là một cú quân ngang hay là 3 bet. Mà giờ là biết đưa open và 3 bet khá là nhiều. Anh ấy vẫn muốn quân ngang ở đây thôi, không muốn va chạm nhiều. Với 4-3 off thì second chip lead là Eric Becker chắc sẽ fold thôi. Vẫn là côn. Và côn. Và hit ngay second pair dành cho anh ấy. Và khởi lực nhỏ này thì chưa có đường gì nhỉ. 8-3-2 lên đâu. Nhà open OTG vẫn có khá nhiều là over pair này. Có 8-3-3-2 luôn thì nhà open là chip leader anh sẽ có tất cả các bộ set ở đây. Quy có soda value và sẽ có một côn ngang, mua 2 out, quy và arch. Eric Becker với đôi ba của mình vẫn là côn thôi. Vâng, đúng vậy. Tên 6 update đường mua sẵn lọt dành cho Eric Becker. Phần 3 vẫn đang là rất tốt. Besterven sau khi lên 6 đã chất khi mà bet mà 2 nhà côn. Cái này muốn chất để như thế là river ra. Lucas Hanet cũng không có bài. Chặt river đã 9 row. Eric Becker có 3 đây. Có muốn vào đi con ạt không? Không muốn value đâu. Mặt có 6, 8, 9 vượt qua hết rồi. Quy ạt ca đều có soda value, chắc là không cả hai anh đều cũng có iPad cả. Tôi tin anh tin chắc là Eric Becker sẽ ăn cái port này thôi. Rồi, đúng vậy rồi. Quyền chất một hành bài các nhà vẫn không giảm ba cánh nhưng nào với cái port multi này. Nhưng cái số bài đó thì thấy vẫn hình tượng của Besterven là open vẫn là khá ok đấy, em phải thay rồi. Cầm ngay ạt cá tiếp theo thì Lucas Hanet lại tiếp tục cầm cho mình một bài rất mạnh, đó là ạt QH. Sẽ là một cú open 2 big ở đây và sạc
vị trí SB. Andrew Booker là có KGS ở đây sẽ làm cú 3 bet hay là cô này chắc là cú 3 bet thôi. Cô flop T 3 và 3 năm đầu. Cả hai nhà đều có đường mua thùng mua sản đất đo. Mặt cut off có số bài không nhỉ? Hệ bài nhỏ nhưng liên quan đến với nhà SB khá nhiều. Và là một ship bet thôi, với đường một thùng sản đất đo thì anh này vẫn ship bet một khoảng 1/3 pot ở đây. Ejicon rồi, với của Andrew Booker turn lên 10. Là 10 này thì làm giảm khả năng lúc cắt hay net có 10 này. Booker vẫn đang có cú chắc thôi. Lúc cắt hay net với QS ở đây không mua được. Cả hai nhà đều không mua được thùng đất đo rồi, cũng mua được sản luôn. Có sau đó và lưu bạn này đặt chất trong 8 cơ có một đẹp G thì là con sản nào cơ bờ con G này nhưng mặt flop này có King G thì có sau đó và lưu này còn muốn một lúc và nó một tình huống lưu cơ với cầm G block có đường sẵn trên là chữ G này không block art này anh em muốn bẹt để con art là phâu phải không với sai nửa pot bát tới buộc art G phâu này quy áo art cá quy nữa cá quy là một quầy hàng có số đá và lưu khá tốt để chất river và chất tên này một hai bài đánh hai rồi này cá gì tôi là thấy cũng có số đá và lưu nhưng thua rất nhiều ở đây từ đây kể cả cá quy này mình lựa chọn một cục bẹt nửa pot và nửa pot đại off vào đây này cũng open không nhỉ? Chơi sang này sẽ làm gì? Em nghĩ là của open thôi. Hai bit không. Anh ấy nhường cho chip leader thể hiện này. Bench van với G6 off sẽ làm gì đây? Của open. Còn 3 bit. Eric showing he's willing to battle, but also not just going blind aggression. Timo không có được. Showing some discipline there. Alexander Timosenko tên đầy đủ của anh ấy là vậy nha anh. Một cắt hai net cả bài không? Eric Becker có QQ nhưng sao anh ấy thì có ai có 3 không? Ở vị trí DB thì Clement có G9 off. Sẽ có một tình huống defense ở đây không? Anh Eric Becker đã open 2 tấm được big ở cut off rồi. Vâng, còn là một cuộc đi wow tốt bé rồi, còn này sẽ tình huống đi value khá khá của Clement cho xem. Anh sticker sẽ chọn sai bẹt như thế nào trên cái flop là G6 lần đầu. Vâng, và là một sai bẹt phổ biến trên mặt flop mặt đôi và một là bài lưỡi này là 1/3 boss và dễ để côn với hit tục tay của Clement tên là Backer hóa thành cái đường một thùng mất đo này sizing ở đây thì anh Backer có muốn tăng không? Em nghĩ sẽ tăng thôi. Có khá nhiều combo kiểu 3-4 có thể còn không 3-4-5 chứ. Bằng là một tình huống tăng sai bẹt rồi. Đến khoảng tầm đâu đó khoảng 2/3 pot rồi. Gần 6 triệu và cái pot gần 8 triệu. Một tình huống fold luôn. Hết top 3, kicker 9. Không côn nổi 2 vào. Xây 2/3 rồi tới.
above the rim, Ali, or a little too tight. Either way, it worked out well for him in this. I'll tell you what. If you're gonna square off with one of the big stack stats table right now, when you've got 5 shorter stacks than your own with a hand like Jack 9 offsuit from the big blind. Granted, it was a cutoff open. I think you need to be disciplined enough nhưng mà nếu to quân make a thêm nhịp read thì and then lay down cái like port ở that. đó sẽ Obviously, it quá feels to, like you're chắc là giving up too much Clement equity, nghĩ but as we can không see, nên he côn, was nếu right. đã côn là phải côn ở river. You know, it's good to not go Trở lại down with 23 the thì ship. Adic And in that Baker spot, he saved himself heat because that call on the turn, if it comes dry on the river, you know, there's no open reason ở to not P1 try to pick off an ace Ali high. team mới như khi có Because you know that T9S Eric's phải going không? to be bringing the heat. Không luôn, ở vị trí BU này. It's a great point. I mean, I Simon guess he's playing Wilson it thì a little có more like a T3S set. cũng khá You khá tốt better để make cash fan này. games. You call like I'm only gonna play if I play 5s and I flop a set and then it comes like 9-4 deuce. Bet you gotta call and then all of a sudden you're in the turn and you're guessing, and that is I think how he plays. Like, look, if I hit a straight, if I hit 2 pair trips, I'll play a big pot, but in a dicey spot, I'm willing to make a laydown. It may not be right in that moment. Kind of got away well. So nice decision, worked out well, and Eric is actually tied now effectively for your chip lead. Không 15 big mà lại vẫn không đi fan luôn. So yeah, I mean, look, Ali, these things you wonder, can they take a long time? Hello Phạm Bang nha. And go fast. Like here we see 2 big stacks and some of the other people are getting pretty short. And if cùng dự đoán sáng mai sẽ là nhà vô địch mà để mang về 2 triệu 780.432 đô anh em. Buster Van với T9 Open. Ra găng với T3S 3 bet. Wow. Hắn bài khiến cho em khá nhiệt tình hay. Mà giờ không có bài anh ấy làm thành 3 bet được like à? Chả bật lộc được cái gì, không bật lộc cao, bật lộc gì làm cái 3 bet. Đã gặp rồi là cả sự va chạm ở đây chăng khi mà Eric Baker có copy of open ở vị trí Omega 2, Clement với TT chỉ là côn ngang ở cut off flop Q54 hit top pair dành cho Eric Baker rồi. Với một lá quy vượt mặt thì đối diện của ship bet thì chắc Clement vẫn là sẽ côn thôi. Không, anh Eric Baker là chất ở flop này. Wow, hit top pair. Nhưng mà tổng thể con vừa thì anh ấy chỉ có hit một số combo thôi nha. Quy cao, quy G, quy 10 quy. Quy thôi, tất côn rồi, vâng. Anh ấy giống kiểu một số đôi bẻ hay là ít tất côn ở đây được. Chỉ có túc ba giống kiểu túc ba nhỏ. Quy 9, quy 8 à. Thì lên là 3 bit. Vâng, Clement đã chất để control lại port rồi. Giờ Clement, Eric Baker muốn value những đôi bẻ hơn chẳng hạn, như đôi bẻ có gì đôi G này, 10, đôi 9, đôi 8 như là hit sạc rồi này, 3, đôi 6. Nếu mà đôi 6 thì họ phải bật tiếp với nha, đôi 6 với đôi 3 phải bật tiếp vào tên thôi. Vâng, một cú sai bet rất to, vâng. Như vô tâm dự đoán, sai bet này sẽ khá là to. Đánh mạnh vào một số đôi nhỏ hơn như đôi 10, đôi G, đôi 9 này, một số quy G, quy T này, muốn control port này, muốn lao đến. Wow, DT vẫn là cuốn được. Không biết mình làm cái để cập video kìa, chả biết video là như thế nào này. Thôi, là hành động thôi. Sau hành này thì mức BLV sẽ tăng lên thôi. Tăng lên chắc là khoảng 500 1 triệu rồi. Với KK thì Fabio Roli Open 2 big ở OTG. Anh được team mua với K10. Tới không chiều rồi. QG. Có rất khá nhiều QG đều K2 không có anh bài của bạn để defend, một của Open and Port khá là tiếc cho KK, không value được gì. Or you can choose I go first and you get second and third. So like either you can choose if you want first pick or second and third pick right now. And then we go so if I pick first, you get second and third. If I defer, you pick first, I get second and third. Yeah, and then we just one all the way the rest of the way.
Okay, no, I'll take Stevens first. Vâng, Obviously, you're gonna take Backer. hand bài tiếp theo đã nâng lên Okay. bờ Yep. So okay, you got Burt, man. All right. lái Yeah. lên So là nice. So you get. I will then take 500 1 triệu chip rồi. I'll go with Lacus. I'll go with Luka Lucas net với T3 with the chips. Open That's like I got 2.7 big ở Lucas. SB. Okay, yeah. I like Fabio Lucas. Roli với That seems to be a K8 good off thì pick. có làm của ba bè không? I'm gonna take Ezekiel, not just for the chips. I've just watched him do a couple of nice things right here. Obviously, there's some options SB in với that BB 20-ish million chip anh này cũng range, là but chip I like Ezekiel next. chỉ có Do I hơn take Simon Wilson mấy. Simon Wilson có 13 bit thì anh ấy có khoảng 17 bit có 6 defense. One the rest way. I'll go Ramiro. Experienced Oh. TG million titles. Playing a great brand of poker. Not a great start today, but still, he's sitting in the. Giờ thì BCTV lại có khen Atka ở vị trí UTG 1. Wow, anh ấy sao có nhiều Atka ghê vậy? Còn lại là cũng anh open and pop thôi. I'll take Timoshenko. Okay, Timoshenko. I will go. I'm gonna go with Second chip có một làm của Lim không? Chắc không đâu. Phải làm của Lim kìa. Nhưng mà snap chất để từ chip bit luôn. Với ảnh 4 cho mình thì anh ấy bây giờ là hit top pair rồi. 9 năm của Eric Becker vẫn chỉ là một đường mua sẵn lọt thôi. Chứ được ra sẵn lọt thôi chứ mấy, chỉ có gì cả. Chất có làm của Sibet không Bustavan. What dinner are you thinking about, Ali? I mean, you're in the notepads, you're checking Hendon mobs. Like, what do we got? Where are we going? What's on? I gave you Yagin Lee there, by the way. That was a layup. Man's got game. I think I của gotta Sibet take và Fabian last there. All right, you know what? Since there's still 9 left, we'll make Simon is not for either one of us. That's just the audience. That's a bonus. So I got 4. You got 4. Biết ở đây bài của anh ấy của Wilson cũng không open luôn, không có shop luôn. Get 100, so that's what you're rooting for at home is 1 of 4. We're gonna divide you a bit here, and then we will hiểu lắm mà với những tình huống như vậy ha. Khi anh ấy là một trong những người là chip yếu nhất rồi, 13 bit cho em. Eric Becker với 84 ad open ở Boston rồi, gặp ngay ad 5 ad của Bustavan là làm của 3 bài cho mà xem. Anh này sẽ không cool đâu. Anh này khá là mạnh đấy, cũng nghĩ là khá là mạnh để 3 bài tới đây. Cái này là định chậm lại rồi. Ngay sau này là có Alex Timo rồi. Timoshenko còn côn vào với Hắn KZS và bài tốt cho nếu bạn muốn ba chàng này có thể bán được súp luôn á, chứ quý đấy. Flop Q83 hit second pair dành cho Eric Becker. Là Timo thì có đường mua sản một thùng đo này, Battle cũng về luôn. Bạc 2 triệu và bọt 8 triệu, một cái tư bọt. Chắc là dễ được côn đối với cả hai nhà thôi. Không, nên là vậy là Bustavan không muốn côn ở bọt này. Bởi cái đường sẵn bọt và thông mật đo và anh ấy đánh một cái gì cũng phâu luôn. Và vừa lên để chích cái đôi của Bustavan chính là Eric Becker sang ba kia vừa nãy. Chúng ta là chứ sao vậy? Sao lại đưa ra cái bản đồ này đấy? You're in Europe, you might want to stay tuned for the free roll details because it is looking decent for you right now. 250 million chips. Có gì hot à? Sao mẹ có thể là hết ba ngày tự nhiên sao lại đưa ra cái bản đồ nào vậy? Bản đồ đâu là anh sâu ra ở đâu trong đó. Got some USA people in the chat. Có là thì với ad bar off thì Bustavan là open ở vị trí B tân và đã ăn port rồi. Bài tiếp theo chính của Fabio Roli thì
có làm của open ở đây không? Là thôi đúng rồi. Sao nhà mình có được nhà chip lead và second chip lead này, có thêm nhiều có thêm được nhà ở bên là nhà short chip nhất với khoảng 11 bit thôi. Anh này là không có là chào và Wester vẫn ở open với GT off với cut off và import với số lượng chip khá ngang nhau của những nhà chip yếu thì bàn đấu của chúng ta là khá là chậm này. Power tiếp tục là có bài vậy là 88 đôi 8 của mình. Anh này đã open với vị trí của TV2 rồi. 4 off của Buster Van suy nghĩ có làm của ba bài không? Em nghĩ muốn đánh vào ECM thì có thể làm thêm của ba bet. Vâng, chính xác rồi. H5 của Alexander Timova thì chắc sẽ phốt rồi. 88 phải có dám chơi không? Khi mà sao anh có nhà Buster 11 bit. Buster Van nhà second chip list có thể muốn bet 3 bet khá nhiều bài và khá đồng ấy. Một số đôi I don't think he wants to flat play this out of position against a hyper aggressive Stevens. I think he just rips this one with the Oh yeah, no, it's staring for at yeah, Stevens. Ripper fold, and I'm just saying it's not a super shop tough rồi. spot Đúng rồi, anh này đã không tin tưởng của ba bet đến từ nhà Buster Van này. Shop ra đây tạm shop khá tốt rồi. Vì tạm định khá nhiều combo của trong ngân bài ba bet của nhà chip Twitter Việt Nam được 60 bạc nè, một số tiếp nhỏ hơn rất nhiều đấy. Bert should recognize that very few are going to be willing to pop their head up out of the sand without a hand that can at least flat, if not 3-bet, jam all the stack depth like the one that Fabian brought into that last pot. And I think it's, you know, it's obviously you want to lean on the middling stacks, but these shorter stacks, I think you just kind of respect that their opens are going to be in line with the kind of stuff that isn't going to concede to these 3-bets. 88.000 đô luôn à. And I think his table image is a little compromised right now. Jeff, as we saw earlier on, he actually had it. But you know, last few times we've seen the 3-bets come in, it's been with lighter kit. Then in the past, as we see your man, Yagen Lee, trying to steal this one with 9 high, blind beat blind. Dominated pre. Let's see what the King 9 has in mind. Ramiro. Ở đây luôn rồi. Wow, making a play. Đúng vậy. Ramiro got some lớp này thực ra là có lỗi không? Makes a pretty aggressive play that would work, you would think, most of the time based on the situation and the holdings, but Ramiro just says, you know what, I am đấy thì khá hổ báo thôi, nhưng mà cũng được việc cá to ở đó là có số đá value khá nhiều. Nice bet, better raise. I'm really impressed with the spots that we've seen people take a dusty hand and actually work with it here. I mean, it takes a lot of moxie to make these sorts of plays without question, because you know it's that ICM be damned kind of vibe, and then everybody's looking at you going, well, of course he's not ICM be damned. This has got to be real kid. So you're able to kind of leverage that landscape and chip away, chisel away, pick up pots here and there. It's so important. Bad stuff here from Docker. Với 99 ở UTG ở kết Baker là Open 2 bit, Clement có 10-10 và 22 bit anh sẽ làm gì đây? Có 3 bet không? Hay là côn thôi? 40 có thể côn ngang đây. Vâng, chính xác. Vậy thì với côn ngang đây thì để sẽ tạo điều kiện rất nhiều cho ông GG của Fabio Roli Soponin ở đây. Hay là của 3 bet 10 bit thôi chẳng hạn. Côn thì không tốt, côn ở đây em không đồng ý đâu. Côn không có vị trí này, có nhiều lá bài vượt qua quý cả ạt là bài vượt qua lắm. Vâng, chính xác, của shop on này. Hai bài bit, cơ với chính mình có thể côn này. Không. Vậy thì Clement thì sao? Nhà BB có thể 3 bài shop với những gì? Ạt quý, ạt C, ạt K. Đôi ạt, đôi ạt, 3 bet thôi chứ.
But remember that it was a 3-bet jam against Bakker just a hand ago. Sometimes we have recency bias where you go, well, wait a minute, back to back, you wake up with hands that can jam over here, maybe you're squeezing, but as we can see, real kid, and yet again, Ezekiel impresses with his discretion in spots where he was in bad shape. You saw it with the Jack 9 against the Queens on a Jack high board, got rid of it on the turn. There with 2-10s pre-flop, that's a lot of hand, Jeff, but against that jamming range out of the big, he just decides best case scenario, maybe he's up against two overs to see all 5, and he's looking out there and he sees Timoshenko, Wilson, Lee, and he's saying, I don't want to bust before these guys. Let's just sit back, let's fight clean, and he's right back at it here with an ace-jack suited. Rewarded maybe for the patience upon a go, and he's getting 3-bet by the way by Hopper, who's got the inferior ace on the butt. Let's see how he reacts to this one. Sizing is such that it can allow him to continue, Jeff. Côn cũng được, sốp được không? Ai côn ta? Yep. My man has had a tough go at the final table. He is getting all the hands that we know you gotta play, but you're getting put in tough spots. The ace jack, the mid pairs, the upper middle pairs, they're very tricky to play, and it is not fun when you are getting put pressure on in these spots. Thô luôn. That is yeah, nicely done. Lucas putting in with a very creative hand selection there to put pressure on with, and really showing the willingness to play for it. And a reason why he's in third with 45 million. This is a pretty crazy distribution of chip value. We have 2 huge stacks. We have several very similar short stacks. I mean, there's like, you got 1, 2, 3, 4 players in the bucket, and then $10 million else you could put down there as like a short of them. So really, it's sort of a three-part race. Chip leader thì có chung đường một thùng với nhau rồi. Một bên là Q8 F4 G2 flop cũng lấy đường thùng luôn, nhưng mà không phải lên thùng rồi. Chỉ là đường thùng T6 Nam bit BLV Pattern G. Là hit tốt bé dành cho Mr. Van, nhưng mà tôi cần một thùng đá như thế này thì Eric Baker ở lên bảo làm của bé không? Bẹt đấy chắc Buster Van chưa phô được đâu. Nhưng mà vì vừa làm thêm một cô bẹt nữa. Chính xác, đoán sai mà. Bạn của cô nè. Vì vừa là 8. Vì cả hai đều có showdown value rồi. Bên hit được 8 hay được gì. Và Buster Van đã ăn vọt rồi. Này đã lấy lại cái vị trí chip leader của mình. Vâng, để tới hand bài thứ 12 của mức BLV là 500 1 triệu. 3 bài số thôi. K3 K3 Orpho chắc chắn rồi. Vậy thì Buster Van và QS sẽ làm cú lim hay làm cú open. Chốt luôn. Đi lại cái không. Anh Eric Baker vẫn muốn open với K3 off rồi ở vị trí button này. Một vị trí khá đẹp. Và khi ở trong tay thì sẽ là một của 3 bé thôi. Không? Nó cốn thôi à? Đến cái vang lúc này trượt phải không? Lúc này trượt anh ba nào cũng có bé đẹp, thế mà ba nào cũng trượt, anh ba trượt đẹp nhưng mà chạm được nhau rồi. Để đến bên này flop art nam 3 Pluton dành cho chưa. Buster Van hit art rồi kích cỡ rất tốt. Mà flop thì flop này lại thuận đến SD nhiều hơn này. Tên lên Quy rồi. Baker gọi giảm bẹt tiếp nữa không? Khi vừa anh đấy cũng có cái đường thùng chuồn rồi. Chỉ hit 3 showdown value thôi. No, and we just touched on the fact that these guys are not trying to tussle. Here's the barrel, Jeff. This is showing a lot of moxie. Anh ấy đang đẹp. Mình có thung thì tại sao là đẹp và có sai không luôn sẽ dựa ra nhỉ?
So he does flat. That's a very clean river card for him. And now Anh này Bakker's vẫn đang built đẹp this nhưng one cầm up áp nhiều to hơn. Muốn những 22.3 kiểu million. áp chứ không phải là 7 tầng thùng hoặc là áp ít có thùng bé. Listen, I'm a little surprised on the turn. I think that makes some more sense, right? Đơn hit hai đôi với Van Van thì không bao giờ nè. Còn anh này không rồi. Một bẹt tiếp. Chip đôi ba đô. 2/3 pop. Wow, cái gì cuốn luôn. Đôi ba có số đá vào rồi nhưng mà anh ấy vẫn không muốn. Anh ấy cảm nhận là khi mà mình bẹt hai vàng ở đây thì đầu tư thì họ chắc chắn là hit rồi. Chỉ chất là hit một đôi nào đó mà có đường mua thùng và anh ấy muốn bẹt tiếp để ép cái đôi nhỏ nhỏ đó phâu khi mà đứng lên đường thùng ở river. Thì anh ấy không nghĩ là chip lít là cùng chạp với Atqui top 2 đôi ở match vlog thùng ở turn không dây mà chỉ có cô river là chất tiếp. Rồi còn trở lại hand bài với 10 bit mà Simon Wilson lại open với thì vẫn open được mà tiếp học sao đâu vào quái không shop được à. Còn 10 bit chứ mấy. Ba bộ foul. Cleveland với art bộ nào có làm tụi fan nên là art thì khá là dễ bị nominate này. Và foul luôn. Này đấy. Flushes a lot to fold, put a lot of pressure on ace x, and yeah, I mean, obviously we have a bias, we see the cards, but again, why? That's sort of my question. Why go and attack this guy in this spot? You know what I mean? He took a shot, small bet on the flop, he called, see a free, maybe 5-outer, which it wouldn't have been as he did turn top 2, but either way, right? Just like tới van thứ 14 của mức bờ lại là 501 triệu, ante 125.000. Mr. Van với 9 open ở cấp up rồi. 2.1 big. Này là thể hiện chủ áo bên đây. Chip lít là phải như vậy. Một đồng hand buy nhưng mà mình nên chú ý một chút. You got Bert, by the way. I do have Bert, and I gotta tell you, what Bakker just did, everybody else is face palming right now. Everybody else is shaking their head because when the two of them were kind of neck and neck, it kept a balance in the ecosystem. Sẽ là cái làm gì đây? Của mình đây không? 2 chấm không á? 2 chấm rồi. Anh Bakker với TQ có thể cố nữa, có thể 3 bẹt này. Phâu luôn, một triệu kinh của mình nghĩ là sẽ phâu luôn kìa. Fabian has one of the most vulnerable stacks, right? That 26 million, because there are numerous shorter, much shorter than him, and his stack is not super healthy in itself. But Eric does sit one out, takes a little breather with the queen 10 suited. I'm sure we would have seen TG off sẽ depend không? Or at least continued. So as it stands, though, it's still wide open anyone's game, and it is a, bộ nhà chip again, nha. Từ 11 bit đến bên 20 bit. Đó là cái thấp nhất Simon Wilson với 11 bit này. Thứ hai đó là Alexander Timor với 15 bit này. Alex Cleman này 16 bit này. Naleze Lee với 16 bit này. Ramiro Petro là 1 triệu bit này. To get active here, and he is getting short, 11 blinds all of a sudden. So the King Jack will be a little refund. refund. Phần và unport đến từ Eric Bakker thôi. Theo thì phải có bài không nào Wilson với 10 bit có trong bên trong tay là Atka off cut ở anh này có một năng của cô shop không? Nên shop đi. Shop giống kiểu mình cướp nhiều hơn. Cầm một số đôi nhỏ này, một số ít nhỏ này. So, lấy airport. Sizes here and then look to induce maybe someone to raise behind, especially when you're late in the shop comp. But no, let's just keep it simple. Off của Ramiro Petro không côn nữa, Luka Hanet thì sao hai đi chưa đây. These pickups are super important for Simon, obviously, as he tries to keep his head above water. Oh, mystery hand, Ali. This one's you. You get to play this one today. You are ace jack off from the big blind, and you got the chip leader here opening. Let's see if there's any other interlopers. But as it stands already, pretty interesting hand. This is I feel like everyone's nightmare at home. You can feel the stress
It's Với 2.7 ở đây thì million to Fabio first sẽ làm Ali. gì What are đây? you doing here? I mean, I'm certainly not putting it into the muck. It's only 1.1 million more to call from the super active big stack, and I want to be mindful of the fact that if I 3-bet, he can just come with a vicious 4-bet, Cuốn and ngang, then I'm going to lay my hand down. So I flatten, I cuốn pop ngang một top 2 pair. top This luôn. is amazing. Obviously, Mặt happy flop to ở check, and you C3. know that Stevens is going to be Cả repping tuần this cho part of the nhà deck. Open là You know, Buster regardless nha. of what he's got, the C-bet feels like it's going to be coming in. Fabio Let's see what rồi size. lên đang hit. This is great point. This is a Bài board hit that for mãi. sure Bird is going to Follow be đâu. attacking. So now what? Ali, are Follow you check bet calling or you just try to một take phần it sáu down? pot Where à? are you going? Vậy là một phần The sizing is so một phần small. tư chứ phải là Out of một phần Stevens, sáu you do have a pot lot of khá hand, là but this nhỏ is luôn. Broadway combos that you hate, like a king, Ồ, queen, or tôi 10 that lên come off. Nam So maybe you had tư an tôn. argument to try to check raise there, but you know, you got so much hand. This is a super clean turn card for you. Tên thế Once we này make the vâng, call, này mình though, chất thôi. especially given the sizing that Stevens Nhiều came thể chủ with, động I cho think nhà Buster vâng. you just feel as though the check back is going to be Big coming bet, a lot right? of the time. Here on comes the big turn. bet. This is there it is. There's the Một little của bigger bet now. tiếp đến từ Ali, nhà are you Buster greedy? vâng. Are you just going with the textbook call here and let him walk Một the phần hai dog, or pot. you try to take it down? I think I try to take it down right here. I don't like the fact that the hearts have shown up. I don't want some sort of tricky king, queen, or 10 card to Ali roll sẽ up làm gì on đây? the Chật end. đấy không? 27 Vâng, million chỉ là có effective call on the thôi. stacks. He just Đây thì gặp flats. pot Now khá this to nha. super clean Bây giờ river gặp pot card. đã làm I chưa wonder pick whether or SP not rồi we chỉ là donk hơn một this. xí so. Like Khoảng half pot, try to target maybe a 1.5 hay legit hand. He's going to be 1.5 của content Fabio to đó. let Stevens sail off at it. I don't think Stevens is betting a lot of hands here on the river. The thing is though, he can put so much pressure if he picks up like queen 10, king, queen of Nó hearts. ngủ He tới can năm really ngủ nhỉ. put a lot of pressure on a one pair hand, Tuần even 8 thì ace Buster so có he giảm happens bài to tiếp have không? like the nuts. I love the check, and he does unload the So, clip. I mean, Fabian, you would đẹp expect cầm the gì ở đây? snap call, but still you gotta Rồi take a second, right? Just think about what's going on. You top can't thì fold. I don't think you can fold. côn thôi chứ làm gì nữa. À chị tám. Wow, what a Hai đôi gặp hai đôi. card for Fabian. Now, I'm not sure Stevens unloads the clip without the 8 on the end. I think obviously he's happy to check back at that point. And I'm actually a little bit surprised that he fired gặp again nhà có bài on mất the turn, rồi. if I'm being honest, Jeff. It feels like Set maybe you up. can check back and then see what's what on the river. So Hai that's em như vậy có chặt tay điên hơn không? misstep, Giơ if we tay, can giơ call it tay. that, out of Stevens. Not so much in terms of decision making, but obviously in terms of chips lost in that pot. We see kings are about to run into ace jack here, and these are both your guys, Jeff, in the draft, so a little bit of cannibalism in this one. Hand bài cuối cùng ở mức fly Buyin 500 1 triệu. Thì với cao cao của mình thì Daniel Petro là open với size lớn nhờ 2,5 đó này, kiểu là đi cướp hơn nhiều hơn này, đúng rồi, mở lòng tăng số lượng size để giống kiểu đi cướp ấy. Sau ngày sau anh là Lucas Hanet với Aji Off có làm phụ 3 bet không? Anh nghĩ là 3 bet đấy, chứ côn thì nên côn với xuất tịch nhiều hơn, vâng đúng vậy, có 3 bet rồi. Ba bet ở đây gọi là gì? Cá quy này, quy off cùng 3 bet rồi là quy k. Một số đường gì thì quy đều 3 bet hết, từ 9 đến 8 3 bet luôn. Block này. Giờ thì KK sẽ cắn thô được không? Chỉ có côn hoặc là 4 bet. Xúc. Cái này sẽ làm gì đây? Vâng, 4 bet sộp đây. Gì thì ngược cửa đây. Ace jack off, he's sort of trying to see where he's at. He gets the notice that he's likely not ahead, and now though it's getting sort of a math problem where it gets a little close. Chỉ có flip với TT 99 à. Nên đây là 4 bet súp mà. 4 bet súp là gì? Quy KK này. K quy này. Một số K quy đúng không? K quy thông thường có khá đẹp để côn 3 bet hơn đó. Không sợ đâu. Thì một lúc theo có thêm cái gì? Một số 10 88 99 một phần này. Một số áp nam mà thật cô. Wow. Ở đây một flip ư. Flop 88 6 river 6 rồi, ở tên 6 rồi. River. Hai chân. Một double up dành cho Daniel Petro rồi. Ở đây đã dành cho mình cái pot lên tới hơn 40 triệu từ Lucas Hanes. Off côn 4 bet sốp à, 20 bit.
are up and Simon, you are in the 10 blind territory, 11 blind chúng ta đã lên you gotta get moving. The passes on the king 10 suited. Đó là 601 triệu 2. BLV với cao quy of trận của Open thôi. Nhưng mà ngay sau anh thì ở vị trí BB Buster Van có ảnh 5 off bộ làm của 3 bet không anh? Thể hiện sự hổ báo của mình nữa nào. Still thinking about that ace jack from Lucas. It feels as though he just settled on the idea that the 10s, 9s, and 8s were out there, and he was ready to just play for chips in that spot. It was obviously far better than that he ran into, but I think my ace jack hits the muck there. Meanwhile, ace 5 against the king queen. Obviously, when you're up against the chip leader, things can be a little bit dicey, but these checkbacks, Stevens knows that people are going to be willing to check back even good hands against him. Cả hai đều có số đá So vào he lưu can't này. just go blasting off with these ace highs trying to lean super duper hard against guys because they're going to be calling him down. If they're opening him with those blinds with some frequency now, sau hai cú chất ở flop và turn thì đánh bài của anh nghĩ là khá yếu này. Chắc chắn nó có con G ở đây rồi. Vì nếu G sẽ là bad khi mà có hai đường thua. Cái quy cũng sẽ là có số đá value. Có thể ăn được cái gì ở đây nhỉ? 83 ẹt à? 85 85 phải ra bad chứ. Mình tin tưởng trong kiểu một cái bẻ nó giống ca 9, ca 8, quy 9 chẳng hạn đó. Mình sẽ chất nữa. Does have the lead. It's a significant lead. Obviously, that pot did set him back some. Kind of a cooler on the run out, but still healthy as a chip leader by 27 million still. So it's a decent amount. Ace-6 suited, by the way, for the Irishman. You talked about him being in that 10 blind range. He's looking over at those blinds which are coming his way. Every now and again, this can look a little bit better than it is. He's going to run into aces if he rips it here. It would be such bad news. You know, this stall here makes me feel as though the rip is coming. It's just going to be an open sizing. And, you know, I touched on the idea that Vision Open hai big ở UTG1 rồi, nhưng mà Buster Van có đôi chinh. Nhưng mà sao anh? Là áp Timo mà có ạt ở Big Fly. Wow. Sẽ làm cho đến Buster Van đang có thể lao lý đấy. Đến biết ngay là nguyện kịp chứ cái này là 3 bet shot rồi. Egypt Cone đang to Timo cho màu xám. Nhưng mà tan để xem người nào UTG có thể làm được. Nines versus aces with a lot in the middle. Alexander finds himself a little tank, little chess clock usage here, just in case. I don't know. At this point, Còn rồi, sẽ của Vision lên Luganic để có một cú nạp tài giam hay là sao đây? Nhưng thực ra sao thì có làm gì có một cú nó 3 bet shot nữa đó. Nice, nhưng mà không. Đôi 9 gặp đôi C rồi. Hello, K45, turn 4, river 9 không? Ô, đã tay rồi, wow, double, chip, dành cho Alexis Timo. Một cái hand ạt rất tốt này, ở trận 9 ở đây thì anh ấy shop là ok mà. Chúng ta là bây giờ chúng ta là stream được là được bao nhiêu phút rồi nhỉ? Vẫn chưa có ai đa về và một bàn nó cài cận hơn 1 tiếng đồng hồ và chưa có ai đa về cả. Bây giờ là nghỉ ngơi 5 phút dành cho mấy anh à. Không trở lại đâu, các anh trở lại sau khi nghỉ ngơi 5 phút anh đã trở lại rồi. Tôi là đạt này. Lần này là dành cho Fabio Doli. Ở đây có ở vị trí MP1 rồi, Open 2 Victor. Mình sẽ là Rick Baker và bài off không có của 3 bet. Cả hai off thì Alex Team sao của double chip thì không defend đâu. 42S. Với đường chip như thế này thì cái đây 12 big trên này còn của Open và Unport thôi. Với Fabio thì có một hand là KK cũng Open và Unport thì phải không? Yeah, to be interestingly enough, just a few hands ago we were talking about how many short stacks there are. Now there's 3. There was 5. Now there's some healthy stacks. Ramiro's got 40.
Alexander has 32. Fabian's up to 62. Lucas though did dip down, but now Simon and Ezekiel and Yagan are all on the chopping block, but everyone else is in pretty good shape. Honestly, man, Simon is just sẽ it's làm tough here. của You gotta get a open button rồi, open, hay làm của and you shop got luôn. the ace, and you're just keep Chuyện này lấy folding, shop and được it's không? just this Đúng doesn't vậy, feel right shop either. He's behind, and không interesting cần though, open làm Alexander gì takes dần mệt. away Simon cứ sơn ăn hai có giảm quân không? to jam on the open, but it seems I don't know what Simon has done. Still might have folded to an open anyway. I mean, he's only got the small blind, and then he's got a full orbit's worth of hands. Khoảng gần 20 bit kiểu gần 20 bit của bên thì cầm ạt cái anh này đã open 2 bit ở UTG1 rồi. Nhà sao anh đều không có bài. Open và ăn pot. Jeff, he's willing to ride this one out. As raise and take it for the ace king of Hofner there. This could be one for Ba Simon, thượng by nam the của way. BLV 600 1.2 triệu. Out của Eric Becker ở vị trí UTG 2 ở là open 2.1. He's willing to play pots, and he does open, and he knows those 3 stacks really can't do much, right? He's gonna get some slightly better hands to fold or close hands, and nice pick up there from Eric. I mean, as we said, these guys are willing to battle. There's people playing poker here. People are opening hands or defending 4 off. They're making some like rebets, so we're definitely not seeing super tight play. But we are seeing a lot of aces on the really getting khoảng hơn 10 bit một xí thì có lẽ mình sẽ làm gì đây? Shop hay là lim hay là open 2 bit? Vâng, chỉ cũng của open 2 bit thôi. Shop thì khó vậy nào cũng được quá. Nhưng open thì dần dần sẽ có nhiều nhà của BBB sẽ phòng thủ hơn. Đến cho anh là chả có ai có bài cả. No takers. As once again the aces fail. Get any post flop action. Những hand bài những hand bài từ nãy đến giờ là không có anh bài nào chụp được flop của anh nhỉ. Toàn là open và ăn post. Giờ đây chắc là cũng của open and post hay chắc. Và đúng vậy. Create open và ăn post thôi. Ngày này có 300 rồi, có 300 anh em ơi. Khi mà Buster Van có creator và UTG một cú open 2.1 rồi ra nó được quy xảo anh làm gì? Phâu thôi. Nhưng mà lúc cắt hai net này và cả gì ọp này có thể cùng nhau 3 bet này. Phâu luôn, đúng một thái đấy. Khi mà có những nhà chip nhỏ mình không muốn mà chạm vào big, nhưng mà Fabio Lee này anh ấy có cho mình áp KS này. Chắc chắn là sẽ cố được 3 bet thôi. Chồng mà 3 bet không 3 bet. Flop wow, flop là 98 bài thu tôi. Mở ra cái đường một thùng mất đo cho Fabio Lee thôi, nhưng mà là cái đường một thùng nốt dành cho Buster Van này. Đường thùng nốt chùa này anh ấy sẽ làm gì đây? Cái mặt flop là rất chuột đây này. 389 và là bài liên tục và tôi thôi một sai bet là lúc đó là không được phạt. Snap thôi luôn. Wow. Anh ấy cũng ngang flop 789 tuần anh ấy phâu luôn, trong khi anh ấy có đường một thùng mất đó mà 2 overcard nữa. Em có chỗ cái gì off ở UTG sao mà tại sao open mà từ phố đấy? Well, I mean, to be fair, that's the exact situation that would have happened. He would have we would have seen that particular holding. Bert would not have folded. I don't think he's folding ace queen suited for a big raise, probably covering in position. Fabio Lee đã open với at quy off với button rồi. Buster Van với 58 S thì đó cùng defend flop quy 32 rainbow hit up spell cho Lee.
and ace queen suited decides, oh, I'm wrapped Đôi around tư the văn thì king, không let me hit cái fire gì some cả. streets and basically be drawing dead, right? So there is some other side of the coin on how it can be really advantageous as well. So I like it. A little higher variance, but also, I'm sorry, a little lower variance, but a little more risk to lose the pot, and that is what we got to see in that moment. But interesting, it does show you what considerations you should have, right? That there is not always, oh, I have this hand, I have to do this. You know, I need to make this play. I gotta go for it in this spot. So yeah, I think that's a very interesting hand and one to look at, right? With your peer group, with your friends to talk about, because that is a pretty high intensity ICM and interesting situation. So yeah, very interesting hand. Cơ với Very much T so. You can off see có the côn không? Em nghĩ là không đâu. chat also Bởi deliberating cái stat nhỏ như thế about này thì that exchange. And you know, trên đây Nathaniel nó picked hơn up an ace 11, queen 12 flop bit top thế pair, này. ended up Thì getting back the chips cuốn lost in vào that thì one. One pot removed from there. Peter Not thì to be nhỏ too quá nhỉ. results oriented as we see ace Có queen going to work 3 once bet á. more this time. Nhưng mà họ open Under the OT gun rồi mà. for the Vâng, fold rồi. Argentine pocket. Respectful Alexander long Timo on the button there có against thể up defend được front. với cả bài shoot đi. Open from that short stack. King 7 suited here, Jeff. These are the cuspy kind of, you know, just on pure hand alone, we feel like we can call the extra 1.2 and take a flop, but you know, Suy nghĩ his của defend nha. situational setup Flop is not GG2 the most hoặc comfortable. flop You này. expect Ezekiel to be narrow in his range. Now 2 hearts, 2 jacks, a deuce. Open OT vậy hả? Much an air ball to Mishenko. GG2. Yeah, I mean, it's. I do think you have to defend for the price. Also, you cover. You kind of look at worst case scenario, right? You got like 20 mil. Somehow you call, get it in, you get cooler, or you flop a flush draw over situation, and also you got to think about what he's representing. Sort of aces, kings. He's probably going to jam some of his, you know, eights, nines, tens. So then there is the hands like this, ace queen, ace king. That, you know, he's dominated by some, but now interesting checks back on this flop, and he's getting led into on a very wet board. So now ace queen sort of defensive position, you beat a lot of hands here, but you're also going to get jammed on a lot of rivers and miss. So this is not a easy spot and a well executed semi bluff from Alexander, who does go ahead and take the pot. Sao dễ dàng fold vậy nhỉ? And Jeff, I think the problem is that when you flat on that turn, you leave yourself vulnerable to that third barrel, right? You check back that board after being a pre-flop raiser. Granted, it was paired, but once, you know, Timoshenko barrels at us on the turn, we flat out this ace queen. The next barrel comes in and we're unimproved. What are we really trying to do with that particular hand? You're bluff catching, and you know, Ezekiel's stack just not deep enough, especially when he's looking out at the other shorties to want to see 2 more streets. Open 2 big ở vị trí MP ta không ai cuốn đâu. Với 8 bộ nét thì mai giờ thấy cũng thả thai đi anh Clement Pro rồi. Vậy. Talking a ton of buy-ins. That's you're planning for how many main event entries into this for the next, you know, 20 years. What, và những nhà chip yếu nhất đó là Dragon Lee với khoảng đâu đó 10 big BLV. Simon Gibson thì bây giờ đẳng big BLV rồi thì chỉ có được 6 triệu, 7 triệu, 7 triệu cho đây 8 big. Clement cũng về của được 1 triệu chip thôi. Đây là bán short nhất rồi. Lucas Hanet với KQ ở đó Open OTG, Alpit Timor với 37 triệu chip có 66 cho mình ở vị trí BU. Bất tận thì sẽ làm gì đây? Có muốn không? Của đôi shop nữa không? Không, này là không thành cuốn luôn rồi đây. Nhưng mà với cá thế ở đây thì sẽ là một cú shop không? Hay là côn, chắc tôi lắp côn xong rồi lắp cái đấy còn lại khoảng đâu đó là 4 triệu 6 cho đây 4 big BLV nữa. Anh sai nó sẽ đẳng 0.5 big BLV ở vị trí SP nữa rồi. Anh này sẽ làm gì đây? Shop hay là côn? Không khó nha, không có đây đâu, không có đâu. Và shop hoặc nữa đâu. Not saying Simon's done anything wrong. He really has not gotten many favorable hands or situations, but now you're in the big line with like 5 blinds, and you're facing the min raise, and you're just thinking, is this how it's going to go down? I'm going to call 1 big blind, hit a piece of the flop, and be out. Or do I take it through, have 5 million, get to go on my own terms? And it's close. I think, you know, King 10 suited is a lot of hand though.
to fully close the action. He is dominated, which is definitely a consideration. He knows against this position, this player, he is going to be in some bad shape, including this particular situation. Wow, He does flop and hello. his second van một thùng. Gets some help, but he is in trouble still. Côn thôi, clubs also, one of the clubs gone, dominated with the king, but a big này là flop. flop cả bạn thứ tôn vẫn là rất mạnh nên cho open ở vị trí OTG. Một lần bet và shop on in không? Chắc chắn là shop on in không? Em nghĩ là nó anh cứ sơn cô nó đi đó. Vậy chỉ còn cho đây 4 big ở đây. Ta cố bet ra khoảng 1 big. Đấy, xem lên. Đúng vậy, shop. Không, rây gần nó đi. Vậy quy second pair và gọi là một quy một thùng bất đo thì anh ấy có côn làm côn không? Wow, Buyin đẹp gì? Có thể là mua thùng là shop ngược lại đây. Chắc chắn là easy côn. Wow, là chuồn nào cho anh Wilson không? Hay là chúng ta sẽ chia tay anh Wilson ở vị trí 9? Đơn sao? River 10 và chuồn. Ở bài. Wow. Good job. Chia tiền. Hên quá. Cứ nghĩ là anh Wilson là vị trí 9 nhưng không. Vậy là bài ở River đã hoàn thành cho hai đôi và có một lá trên một bò. Anh này là giữ cho mình cái màng của mình. Suýt nữa thiên này là ra về vị trí và mang về cho mình 200 đáng 1.000 đô. Đừng anh sống chết thụt cái này, sống đá cho mà xem này. Mọi người dù đoán xem Simon Wilson sẽ ra về vị trí thứ mấy nào. Nghĩ chắc không ra về vị trí thứ wow, 7-6 shop on in này. Wow. Một tòa hàng có khá nhiều equity để mà bị cô. Má giờ anh em điểm xem anh Buster Van có bao nhiêu cái hand cash ở đây thôi nè, ban final này coi nè. Anh nghĩ phải 3-4 cái đấy. Thật đấy. To put on the line, you know, you got to tell your backer, your friends with a piece, hey guys, yeah, I shoved 7 high on the button to be knocked out, but those are the plays. If you want to be determined, you want to go for it, you got to be willing. Liên tục là những anh có 3 nhân này. Của Open 2.1 Big BLV. Nhưng mà sao anh đi ấn Wilson rồi anh lại có bắn 3 cao quý. Cao quý là phô à? Để có bao nhiêu big BLV đâu. Nám big chứ mày. Hôm nay nó big rưỡi. Open 2 big. Cao quý off người số và ngược lại à? Trong cái chip clip mà. Wow, 4 3 bẹt. 9 big gần 4 lần luôn. GG shop on in rồi, vừa deny equity vừa có một hand mà đó là GG mà. Một cú shop hay là một cú côn không? Vâng, đó một cú shop. Cho nạp phâu luôn. Lại dạng chơi nha, chip lít ạ. Đừng có đua nào. 3 của Buster Van là một open không? Chắc chắn là một open rồi. Đúng vậy, làm open 2.1 big rồi. Nhưng sao thì Dragon Lee với 88 shop không rồi. Tất cả là shop rồi. Em nghĩ tất cả shop rồi. Người trúng của không là em thất đó đâu. Của 3 bet shop ít nhất là phải 8% anh ấy sẽ shop cho con. Còn bao nhiêu big? Tới đây 10 big. Còn là 8 big BLV rồi. Đó, bị nhanh của 3 bet cân như sộp đấy, 8 triệu tư. 7 big không. Và Buster Van fold luôn. Anh ấy không muốn flip vào với một số ít à. Va chạm anh em ơi. KGF lại tiếp tục là một cú hand bài khá tốt cho open của anh Buster Van, nhưng ngay sau đó là Simon với Wilson với át cao. Sao anh lại ra với chính. Một thành khô máu của Simon Wilson và Dragon Lee rồi. Dragon Lee không.
maybe Chính kick phô. back for a minute, see what's what. Ba And bẹt of phô. course, Lee hasn't been out of line, with the exception of the 10-3 suited, which no one else Gút saw. dục một biểu tượng icon gút dục rồi. Just one Chết time. này, mới là con cá thôi, mà có đấm bạc đôi cho anh ấy sao? Bà là gì và chuồn. Ui, wow, collab 8 năm mà tu tôn ra đường chuồn. Có chuồn nhân cho anh Buster Văn không? Ô không. Một cú double chip dành cho Simon Wilson. Rất hên. Cứ tưởng là flop rất chi là giật mình dành cho anh Wilson, nhưng mà không, anh ấy vẫn chiến thắng. It was like 6 million Ali to win. I love to see it, Jeff. Honestly, to win like 18 or whatever. I mean, Buster Văn đang đi phạt chip ra. just zooming out into the macro. Anh This City defense, và I KZ told you we're still gonna have 9 Open players OTG. left with the blinds where they are with Buster the Văn stack. 92 có You would defend have không? no Vâng, shot. có defend. You would have taken the under every single Hit time on an hour and 20 bottom minutes. pair và And hit. here we are. Trong khi Alisson Timo lại hit sẵn tươi luôn. Wow. It's made things interesting, man. This is cool. Ít như là Everybody của Brazilian. How ship about back the thì joint? Right away on the Buster flop Văn. here for Timoshenko. Phô luôn, hai quả này sư. Chính nhưng mà mặt flop quả thuần nên là open ở UTG, anh này là không cô. Ảt gì không? Phô, UTG. Ô cái gì đấy? Anh em cái gì đấy? Ảt gì off phô UTG với con người đích. Anh ấy là người ít nhất. Quái gì vậy? Từ khi nào ạt gì họ bạn lại yếu như vậy? Pass on that. Want to say hi to Nathan joining in. What's up, man? Good to see everyone. I hope you guys are having fun watching. We got over 3,000 people watching right now as the show is on. We will ask you to hit the thumbs up. We do have giveaways for you at the end of the stream. It's going to be $50 or $100 ticket. You will be entered with a keyword at the end of the stream. I do have a tweet on my Twitter as well for $50 actual cash giveaway. So if you guys want to take part in that, check the pin tweet there. Ba mẹ của Open khá là to đến từ Steven ở vị trí SB, nhưng mà Alexander Timo là có QG Open chỉ đang defend. Flop cao quy chính từ tôn. Thảo luận trên Open là SB, nhưng mà hit second pair có đường mua sẵn lọt con gì sẽ cũng côn lên đến bạc. Hit bạc dành cho Buster Văn. Anh này còn chết ở đây không? Khi mà đường đang 2 mặt thùng, nếu mà hit cá chắc chắn sẽ bệt tiếp phía sau, vì 2 mặt thùng là đường tốt cho nhà BB mua bạn này. Nhưng mà anh ấy có sẽ đào qua liên quan để chết. Quý gì rồi đấy. SB đã chết thì combo cá của nhà SB khá là thấp nhỉ. Gì với là gì? Nhà SB đã có gì này? Anh ấy làm gì đây? Có vừa mất áp và đường mua thùng ra không? Nhưng mà nếu mua thùng thì anh ấy sẽ bạch tiếp vừa tới chứ, đúng không? Hay là tên anh ấy chỉ muốn chất cố để mà có đường mua thùng ở đấy. Yeah, big pots, 12 million. I mean, Jack Queen, not a great run out. Very happy to knuckle back, get to showdown and win it. Showdown cả hai và anh Port đến từ nhà Lutino. Very healthy stack all of a sudden as again the chips have consolidated. Not too long ago was Bert and Eric coming tới anh bài đầu tiên của Buyin. Em hay nhầm Buyin và Buyin. 700 và 1.4. Cá 6S của Buster Van sẽ là cùng Open thôi. Open 2.1 bit rồi. G7 của Coleman có 4 defense không? Khi mà lượng chip của anh là con đủ tốt rồi. Chứ đây 10 bit của lại 8 bit. Vâng, còn Open và Porsche điện từ. Simon's had quite a little bit of a sweat there. The King 10 river chop, he was with the pair flush draw but in bad shape. He then had to fade clubs. He had to then fade clubs when he had clubs with King Jack suited Ace King, got the full money worth sweat, and he is back in the game though with 10 blinds if he even gets clear here
through the big line as we see Fabian chính open chính up của a couple of nines. We Fabio really haven't Joli seen a ton of collisions, Ollie. There have been open some big hai hands, big there's been aces. ở We vị did see trí some all-ins 1B or short rồi. stacks. We really haven't seen, Có các queens không? to Chỉ kings có or Alex aces to Timo kings với yet, Cas or any sort of really 4 sick nét cooler. thôi, nhưng lại Fabian là made a fold ở nice vị trí just call with the ace king suited, sort of avoiding out of position big pot with the premium hand, and again, some very alert, assertive play, but also some very ICM wary play as well, which has been a function of why we have not had a knockout. I think that is part of it. I mean, I want to talk Từ about lại some of hai the resumes on thứ these hai guys của here. một Maybe they're plan này lesser thì known to some who are sweating the người rail này right thì now, but Lucas Lucas Hanet có real át talent ca in terms of off. GG winnings. Just get a load of Bữa birds đầu về from anh sẽ làm một cú át ca off của anh Alexander Timo, liệu có cái đường sẵn một lán nào cho hai anh để không chia tiền không nhỉ? Chắc chắn là một thành khung máu thôi. Cú 3 bet dành cho Alexander Timo. Bữa đó vào khoảng 2 big tiền để sẽ bảo vệ khoảng 5.5 big là đẹp. So far here at this FT, he hasn't been able to get anything going, but Hofner is going to find himself spinning with ace king or ace king here. khá là nhỏ, khoảng 4 cho đến 5 big. Yeah, I think, Alexander's been really in line. These hands just play themselves out. 4 bet on in rồi. Và át cao thì có muốn chơi không? Chắc chắn là sẽ chơi chứ. Cùng flop với quý gì thế nữa. Flop, đúng. Ba là mono rồi. Chuồn dành cho Lucas không nào? Chuồn. Rồi. Diamond. Hên. Phiêu liên, thời gian liên. Đang xịn là đục ấp dành cho anh Lucas rồi. Một head át cá, 2 đường thùng. Suýt nữa át cá 2 đường thùng thẳng, át cá 2 đường thùng. Today in this final table, 9 left. That would have been Trinity from the Matrix mode, not like this, as Timoshenko had the small edge with the Ace of Hearts coverage over the King of Hearts going in pre-flop there, and then really had to pucker up to fade. As we see a little Suda connector, you know how thôi, chúng ta sẽ có một hand ha. Đẳng cấp chia bài của N8. Thế chính off shop à? Hay sao anh bọt về em? Em để ý thôi. Đây là một cú shop anh nên khoảng 10 big thành nám của ai cùng có trở lại với hand bài thứ tư nào của Buyin này. Tuy off của Haribo open nhưng mà có cá cao của Buster Vân. Một cú 3 bet thôi, đúng vậy. 3 bet 7 tiêu chip là 5 big BLV. With the goods, these 3 bets are tethered to real kit, not just a man out of the line. So these ace queens, every now and again, you wonder, might they get curious? You're right, and you know what? He's now said he did this earlier. He attacked them with that believe ace 3 off. Quý phô luôn. Wow, đi trên mưa cả lợn nhỉ. Có 3 nhà đang quả shot đi rồi. Thành này không muốn chơi. Rồi và là có 300 tiếp rồi anh em ơi. Chip đít đang là người tạo nghiệp cho xem này. Khi mà anh này có 99 ở vị trí OTG 1 open hơn 2.1 big, nhưng mà Wilson là có AdQuest của shop on in không? Khi mà anh ấy cũng chỉ là đứng số lượng chip đứng thứ 8 thôi, hơn nhà chip yếu nhất là gia đình ghi với một triệu chip. Wow, mà đã gần như shop rồi. Buster Van chắc chắn là sẽ shop ra phải 99 khá nhận được khá nhiều con bo 3 bet và Wilson. Vâng, clip flop KK4 chưa có áp với quỷ. Gần 2 của bet liên thùng tỷ lệ 29 Việt Nam. River 2. Vâng. Vậy là Wilson đã về ở vị trí thứ 9 rồi. Anh chàng Wilson đến từ nước nào nhỉ? Đến từ Ireland đã về ở vị trí thứ 9, mang cho mình số tiền thưởng là 251.000 đô. Người đã về vị trí thứ 8 sẽ là ai đây? Đây là một cuộc cạnh tranh giữa Zaganli của Trung Quốc và Clement của Argentina. Hai người đang có số lần chip thì khá là thấp, khi mà Zaganli thì đâu đó có khoảng 8 big BLV thôi.
for him to do anything would have been within the realm of appropriate and emerge with a different outcome than the 9th place finish, as it were. Card distribution not in his corner. Yeah, well said. Yeah, exactly. I think he actually did well to even give himself a chance. I mean, look, he played a 30 million pot, basically coin flipping, and actually a cooler against Bert, who was going to have such a wide range, to have a hand that nudged him even in equity with a pair pre-flop. So like he was, you know, he's one flip away there for being in a whole different conversation. Almost like would have been in what, 5th place? Would have been a clear 5 and 9 with some short stacks behind. So unfortunate, but again, Bert's của Eric Becker đã lim vào, vâng. Đến với nhà chip leader thì rất ít khi ở vị trí SB mà anh Eric Becker lại open, vì chỉ sẽ đem lại một tình huống là 3 bet, nên một tình huống Lincoln sẽ là hay hơn. Vâng, như vậy là Lincoln với 8m flop T31, có đường một sẵn lọt con 6 dành cho Buster Vân. Eric Becker thì không hit, nhưng mà có đường một thùng bật đo và sẵn bật đo này. Anh ấy có một côn của xe bẹt ở đây không? Chắc chắn là nhà chỉ biết sẽ xe bẹt, vâng, và làm của xe bẹt 4.500.000 và cái pot 12.600.000. Và đó hơn 1/3 pot một chút. I think you might see someone do that, right? If it's an option, maybe someone out of the field would be interested to at least put a flag up. Usually I think rất là full được. Với một áp là bài áp cao thì anh ấy đang dẫn khá như con boy ông G, Q, K, 2K, 3K, 4, 2K, 4, full luôn. Mình là không muốn va chạm với chip leader lỡ lúc này đâu. Khá khó nhỉ. Bottom end of his range, the 3-5 offsuit, you saw the respectful limp, ace-8 diamonds from Bucker, not looking to lock horns with the man, and then flops the gutter, barrels through after raising it up in position from the big, and is able to just take it down. And there is that advantage of being the big stack. Bucker, annoyed, no doubt about it, but ở vị trí bật tần rồi. Size là khoảng 2.1 big. Buster Vân với TGS là 3 bet rồi. Ta là những hand có rất nhiều equity ở đây. QZ cũng call được 3 bet này, nhưng mà anh này cũng muốn lao lý với nhà chip leader không? Khá khó cho Eric Becker, mà giờ anh ấy toàn bị nhà chip leader target vào thôi. Khi mà anh ấy là người rất bị dễ tổn thương vì sao? Vì anh ấy là có số lượng chip ở top 2, nhưng mà va chạm một chip lead mà gì đi phá thì anh ấy là về vị thứ 8. Mất là khá nhiều. Bây giờ là cái bài T-off của Lucas Hanet và phần 2 bit. Những bet cơ bản là kết thúc có 3 rồi. Anh này có comment acquire button. Một của 3 bet không? Vâng, chắc chắn là một của 3 bet rồi. 3 bet 6/3. Ở vị SB Alex Timo là có GG. GG côn ở đây thì không ổn rồi. Chẳng nhẽ đây phone hay là một của 4 bet. Anh đã sẽ quyết định như thế nào đây? GG côn ở vị trí SB thì rất là khó đánh này. Nhà open là OTG1. MOP tiếng sang việc lại thì có nhà POP thôi. Anh lại sẽ làm về 1/3 GG khá khó đánh này. Muốn va chạm với nhà chip leader không? Thì nhà này là 3 bet. Nhưng nhà chip leader 3 bet với thường thường mai giờ anh thấy thì nhà chip leader với 3 bet khá là lót này. Vâng, anh ấy đã quyết định là 4 bet rồi, không thể nào mà để cho nhà chip leader lồng hành được. Một cú 3 bet 15 cho chip, khoảng tới đây 3 lần, 2 lần thôi, 2 lần nữa thôi. Nó đủ để những combo rác của Buster Vân như áp 5S này, áp 10 áp đồ các kiểu là chi các kiểu là phải phâu này. Giờ Buster Vân có muốn shop on in không? Giờ Buster Vân muốn shop on in đi hai equity này. Rep mình cầm đôi áp chẳng hạn, đôi quy chẳng hạn. Bốn đẹp quá, Timo sẽ có những gì? Áp quy, đường người giảm đó. Mà chắc không phải quy trở lên nhỉ. Chắc chắn là Timo sẽ có là bộ mệnh lái đó.
and then snap you off here. So, you know, I can see why Stevens would like go there. Nice by him with the ace queen, honestly, because Timoshenko has to have so much hand to make that play. And when he puts the 15 million in, it doesn't feel a whole lot like the 25 isn't going to sail in behind him if you're trying to get him risky with the 4-bet there. So good discipline there from Stevens. You know, he's sun running right now, feeling swaggy, wind at his back. We can all be a little bit guilty of thinking like, okay, let me just click call here, you know, or rip it in here, let's see what's what. And then all of a sudden, you lose a chip pot. bài at open ở cut off gặp ngay 98 at defend ở Giganti defend ở Big BLV thì top pair đôn bẹt sụp luôn. Vâng, bây giờ tôi đang gì để côn vi tăng một thùng và một sản vật đó một sản lọt mà tôn 8 rồi thì có đường một biết không biết ba chân ba chân không được rồi. Một cú double chip cho nhon Giganti và một cú defense và hit top pair tiếp tục bên này. Bây giờ này đã có lên tầm 23 triệu chip. Còn có đoạn một khoảng 16, 17 Big BLV. There's so many players to act. I think most players are just going to open, not rip, but you could rip too, because it's also buổi khoảng đâu đó hơn 15 Big BLV thì Luka Hanet đã open một cú open shop đấy. Open shop đấy 17 triệu chip à. Cái khoảng Big BLV ở giữa như vậy một cú open để họ cuốn hit thì khá khó, không thích lắm nên thường ba này thể về là họ thường shop nhiều hơn này. Open gần như shop để xác định là mình đang có 3 đất mạng, 2-4 vào chơi thì chơi. Tiếp theo thì T8S của chip Ripper là bên Steven bắt đầu open 2.1 ở MP Daniel Petro lại cầm bộ của shop của TSB luôn. Đây nhà đang không tin tưởng vào chip Ripper rồi, đừng vậy. Cái này vẫn có bài nhá. Là open tiếp với adbo open này là open với 2.1 tick ở UTG 1 quy trình là off của Fabio Rulli có muốn defend ở đây không? Đây là chip kiểu nhất đó là Clement với khoảng 10 triệu chip thôi. So they're realizing that mixed in there, as there should be, are going to be some folds. As we've seen, a lot of the hands that didn't get the showdown were very real, but it could tempt somebody into making a move like the one that Ramiro just made moments ago. Pocket nines again. Chắc là một cú lim và bị gây của anh Eric Baker thôi. Đánh anh ấy đánh với chip đít ngôi chụp chip đít khá là khó chịu đấy. Đó là ván 3 tuổi 15 của Berlin là 714 thì với Aqui of Timor đã open 2 big ở UTG. Eric Baker với bài off thôi. Buster Van với 8 sao off defense và hit ngay rồi, mình nhận top pair rồi. Flop 842, flop không thần nên cho UTG này. Tức là không có nhiều nút là mà làm của địch sẽ bẹt khá to này, gần 1/2 nữa. Và top pair kết cơ 6 anh ấy côn thôi. Tên lên con bộ là rất thuần defense là nhà BB rồi. Là đôn bẹt nhỏ khoảng 1/3 bọt. Aqui off ở đây có côn nữa không? Anh này chỉ có 2 overcard mà thôi. Trong khi nếu mà nhà Buster Van cầm 3 thì cầm 4 đã là hit tip rồi. Vâng, anh này là vẫn côn, không tin là nhà Seven Buster Van có bài. Họ cũng có thể có nhiều combo như 5-6-6-7 ở đây đấy, thấy không? Hoặc 3 chẳng hạn, 3 nam, vâng, khá nhiều combo mid đây. Và đã côn, bây giờ gặp bọn đã 22 triệu rồi. Buster Van chất.
Wow, anh ấy vẫn chờ là nhà UTK là có overpass sao? Được 90 Kind of the bad news, right? If you anh sẽ bet, you A8 realize you're A8 pretty open good vâng, because phải it's có bluffing một số now, một kind of looks A8 like này. showdown. So you're 8 sort of in a 9 tough spot here with ace 8 queen. 9 nghĩ nhảm open I ở think tôi you got rồi too đó. much showdown Rồi vậy value đấy. here. It could have been a hard Rồi draw on the và turn chật from rồi, có số Stevens. đá value ở vậy to. Vâng, anh pot cho Buster vâng. And that's my point though too. I think that it kind of looks like you're not good though, right? Because if you did have a hard draw, you might fall through with the hand that can't win. Instead, when he checks, you're kind of like shit. Like I have a good showdown hand-ish, but Bad tiếp thì yeah, to it's a cũng tough côn spot. I nó don't khó blame him. I côn think nhỉ. he played it pretty standard. You know, you Có could như argue combo the bullet turn, the không call on the turn is a little light, but it does show he realizes that they're bluffs and he cơ wants to vậy see what's going to happen on the river. 8 có muốn Nice, open ở nice đây không? execution from Bert, and again, Phải là another của pot open goes này. his way. Open He has got 2,5. 1.4. 2,5 rồi. Nhưng mà Alex Team Mr. với Argentina Adam coming in, Admin Ali, to là the một big cái fan blind em very của ba bé short đây. here. 9.6, Trong 3 1.4 cái is the của big blinds. Quy thua 86 off tên này có muốn ba bé không? Well, first things first, 10 Anh ace là một suited. hand ba bé tốt đấy. À, vâng, chính xác là như vậy. Ba bé ít 3 lần rồi. Gần ít 3. 9 triệu 8 vạn ngàn. Vẫn đang suy nghĩ cô nó đánh flop không hay là fold. 8 9 dẫn lại gì cô nó 9 8 9 9 10 cái gì cô nó split có một gap như thế này thì em nghĩ đến fold. I mean, the price, again, main event, 5K, ICM, all of it, like the price is attractive. It's got a lot of hand, 8-10 suited, but do you really want to get in the business? It doesn't feel like a situational flat and just go for it and try to play cute poker. Cái nhà chip yếu nhất đó là Clement đang còn trong được khoảng 8 triệu chip và sắp đóng big blind vào. Hàng sau đây anh ấy hand by biển, anh ấy là đóng big blind đây. Và lên cho mình là 1,4 triệu chip và còn cho mình trong chip trong người là 8 triệu chip. Đó còn 6 big blind. Buster và này thể hiện sự hổ báo của mình là chip leader của open 2.1 pitch. Cao quy of call của Alexander Timor. Fold đến từ nhà Clement rồi. Hit luôn cho mình là top 2 đôi đến cho Timor. Một bài rồi flop là quả thân cho nhau là BU là open này. Nút ở đây mình sẽ có dành cho cả hai nhà, đó là sàn TG. Nhưng TG off đánh có ở nhà thế này, như vậy là sự nút BU vẫn nhiều hơn này. Côn bẹt khoảng 1/3 và côn rồi. Tên là bãi. Top 2 đôi của nhà Timor vẫn rất bàn ở đây. Này thì thua chứ, thua sẽ 9 cái quý sẽ bãi bằng sản 10 gì thôi. Chứ có gì phải sửa này, anh ấy có thể win luôn bo ạt ạt này. Một bẹt bắt đầu phân cực đây. Nhà chơi đây bắt đầu muốn bẹt phân cực là khoảng đó khoảng 3/4. 23 vào. Mà đẹp nhưng con gì đây để hit card màn như là cái gì cao 10. River lại về gì à? Nhà Buster vẫn sẽ có một có gì ở đây khi mà họ có thể bet với QT, QGT. Vậy là G này thì nếu mà không có gì sẽ chết này. Nhưng mà nếu Buster vẫn có số đau với anh ấy sẽ phải bet tiếp. Là bại là luôn. Nhưng mà anh ấy vẫn có nhiều AT true chẳng hạn thì sao, anh ấy cũng sẽ đánh với cái lái như vậy được. Một thùng một sản lọt con gì. Vâng, cuối tiếp tục bet 2/3 một. Top 2 đôi của anh Alexander Timor có cô này.
Tốn bản thân mà phép mình cầm gì, một là có cao quy nhưng mà anh cao quy là block này tới cái đường một lúc bên lúc đây sẽ có nhiều G hoặc T để có đường một sẵn lọt này. Tên là rô có tên đường một thùng. Con bao một lúc ở đây có gì nhỉ? Chẳng hạn ông là thì cách đánh con số W cái bot này này, hoặc là đôi 10 đôi. Ô 10 đi sẵn tươi flop. Wow, một cái bot rất là to dành cho Buster Van. Ô giờ chụp ảnh gấp 3 lần năm second chip đít rồi. Wow, top 2 đôi flop và gặp sẵn tươi flop. Quá đen cho anh Alexander tìm không? Wow. Cavalry có TT ở MP hoặc Pan và là bị tiếp tục bị Buster Van 3 bài 6 ba chip bởi thêm áp xã xuất tít. Because the busted diamonds, no 10, maybe turning smaller two pair into a bluff, you know, just, man. But the sun run, by the way, I mean, Stevens is walking on the surface of the solar system here. Just con rồi, cái flop 3 bẹt, TT con flop quý G4 đánh bao, tú tôn. That was crazy. I do wonder if he shoved all in. TT ăn được không nói gì. 89 một số nam 9 AT AK quy đã hit top pair rồi, khá là khó cuốn cho Fabioli đây vì hand 3 bet của Buster Van thường liên quan đến G và Quy khá là nhiều này. Vâng, flop khá là lỗi nên là Buster Van sẽ bet và anh luôn cặp bot rồi. Sau hand 10 thì anh Fabio lại tiếp tục có cho mình hand 99. Vậy là tiếp tục lần của Open thôi. Để xem phía sau anh có 2 có 3 không nhỉ? Có Zaganli. Ở cho mình KGS ở vị trí SB. Có defense không? Khi mà anh còn đâu đó cho mình một chip rất là ít. Đâu đó khoảng 15 bit đấy, tầm 15 bit đấy. Content out there. Great guy, a lot of fun, and really, like I said, lives in a farm. His streaming setup's wild. He's like in the back room of like a barn, basically, as it looks like, and he's got chickens and stuff running around and goats. I mean, it's the real deal. He is authentically out there in the world. Like he's taking a different approach, and he might buy a new farm or two. Honestly, that's a lot of land, I imagine, somewhere in Belgium. Buster Van shop on in luôn. Sau khi những nhà về phía sau anh chip ngang đâu đó khoảng trước đây 20 bit BLV anh đã ship. Wow, mình rất thích những cách đánh như thế này đấy. Wow, chip lên không sờ gì này, shop on cái mặt chúng nó luôn. Chip anh này gấp đôi số lượng chip mà top 1, top 2 đang top 3 còn lại nhân 2 luôn. Vâng, anh ấy đang tổng số lượng chip có ban còn lại cho bang anh ấy nữa. 100 triệu này, 100 triệu, bên đây là 122 triệu, 142 triệu, 162 triệu, 177 triệu vâng. Mỗi bang số lượng chip của anh ấy thôi. Wow, anh ấy có điều gì để thay đổi để anh ngăn cản anh ấy để cái chiếc đá văng nhân đá này không? Namo Petro có car off rồi. Xem của Open hay là một shop thì quả đạn không? Khi mà anh ấy đang còn khoảng độ 13, 14 bit BLV thôi. Anh này là Open 10 bit. 66 ở đây còn muốn chơi khung máu anh ấy không? Khó nhỉ. Thì có 2 nhà thua chip anh ấy này.
Bá nha, thôi chứ cái này liên quan này gần làm cú open gần như shop ở đây. Sao muốn chơi đây thì tỷ lệ flip là khá cao này. Còn cái này không côn này, chính xác, không côn được. Yeah, Ramiro been fairly quiet. He was pretty active early, kind of got put in some weird spots, chipped down a bit, but here he is, 24 million. Again, one of those guys that you know with the experience and pedigree, kind of hangs around, all of a sudden catches a little heat. Just the experience matters, and if he can get himself with the double or chip up a bit, can be a big more force as of right now. Kings, KK và QQ rồi anh em ơi. Faberoli có KK ở BO, Adic Becker có QQ ở SB. Chà chà, quả này có khuôn bảo luôn hay không đây? Khả càng chắc chắn là xem của Open nó sẽ cũng 3 bet thôi. Fabio sẽ làm gì? 4 bet hay là số quân thì mình quả căng nha. Ui, 3 bet ít bẻ lên. Gần ít bẻ lên. Ô, KK dễ dàng được cú shop on in thôi. Hay bất cơ có thể thoát không? Anh này có thể flip cái gì? GG và AK thôi. Nếu mà của 5 bet shop. Ô, snap cô. Ô, KK quy. Cửa nào dành cho Adic Becker. Ui, quy vào lóc. Ô, hai hào, còn hai hào cả chân vào thôi. Cái đáng chăng? Cá không? Xuống chân. Ôi, 3 chân rồi. Cái đáng chưa? KK bị phâu, bị lai ở vị trí thứ 8. Cái pot 94 triệu chip. Cái không anh ơi, chụp về phải phiếu ham mứt làm gì? Rolly ơi là Rolly. Wow. Phải là anh Rolly là về ở vị thứ 8, đem về cho mình 339.000 đô. Cái đặng trong khi anh Clement vẫn chưa ra về, vẫn ra về rồi. Sau đó anh ấy có KQ và shop rồi. 16 triệu chip ở đây. Đâu đó khoảng 4 trước đây 4 đứa play. Anh là một team mới có côn để lùm anh ấy không? Khi mà anh ấy cũng có add 2 off. Côn vào cái này còn được khoảng đâu đó 9 triệu chip rồi còn 7 bit không? Côn này. Và cú shop anh chip anh tên của anh ấy đâu. Ezekiel and Ali, take a second. Seriously, I see that really. I mean, you had to put yourself in the wow, cái đạn được thành KK chưa? 18 chia cái flow ảo thật đấy. Rung niềm cooling luôn. Với cả chi off in Lucas Hanet là làm của Open với Big rồi, đưa lại cho mình 330.000 thôi. Cho bằng của Open kiểu shop này anh phọt rồi, vì sao anh thì hai nhà thì không có ai rồi, 3 hết rồi. Finishing in 8th, I mean, really rated to do much better than that at that stack depth. It took that kind of đúng vậy, em của Open gần như shop và anh tiền đến từ anh Lucas Hanet. Such is the merciless nature of No Limit Hold'em. Ta đến với hai bài thử 6 của Berlin là 800.000 1 triệu 6 mà giờ hấp dẫn quá mà đất Berlin mà Vô Tâm không biết luôn. Hay mà chạm đây chăng? Open với TT của Bersteven 3.2.1 bit, KGF của Giang Nhân Linh đâu nó lỡ hơn 10 bit có một shop không? Khi mà đang Open của nhà chip leader cut off thì rất là high. Rất là lâu. I want to say, was it the Philippines? I wasn't positive. Now it's gone. It was not the Philippines. I don't think so. Taiwan, maybe? I don't know. Low lot. Yeah, we're gonna ask him that. It was a cool looking flag. Em nghĩ là sum của shop thôi. Ủa sao không? Is that the timeout? Well, that is like quả gì vậy? That is like the Regis
that show Call a Friend and just like I'm out. Like I don't want. Like I got 6 million. We're talking about home improvements, all kinds of pay jump opportunities, and he just doesn't want to see a Anh flop quý there. I tế guess rồi he shop doesn't anh want to em hit the pair, get cooler, or để tới nhà chip leader. He's just out. He sees the 6.8 million stack. Sáng út 33 không côn luôn. Ba con 6 triệu 8 chip lại không côn nữa. Ồ, CM bắt đầu đoạn này đang khá căng nha. Vì có 4 nhà là ngang chip nhau. Nhưng mà có va chạm rồi, chắc chắn luôn rồi. Chắc khó mà để mà đang vì sao vì Clement đang cầm ạt cho mình ạt gì off sẽ có một cú shot thôi. Khi anh ấy đang còn cho mình đâu đó khoảng 4 bit cơ lại. Lucas Hanet lại có ở BB lại có cho mình cái gì off. Một hand bài đủ tốt để con cú shot 4 bit cơ đây. To 6 get a load of it, Jeff. $161,000. You're looking at Ezekiel who's jamming the ace jack over here and you're thinking somebody shower this man and send me that bucks 61. I don't have to do anything until we find out what happens with the Argentine stack. Gặp một số đôi thì còn 6 áo. Vâng, như vậy là côn rồi, nhưng mà bị block đi con bị dominate con gì block ca. Vậy là không, nếu không có một là ạt ở river thì ạt một pha lật kèo rồi anh em ơi. Wow. Flop rất đẹp, cái river này bị lật kèo. Hay quá, hấp dẫn. Một cái bàn phiên đấu khá rất là hấp dẫn đấy. Well, Matumbo, I get it. Yeah, no, we're desserts and drinks the whole nine, maybe a +1 on this dinner. This is definitely. This is intense, man. You got a lot of chips, though. I don't feel bad if you got Bert just kind of cruising around. And I like Bert. I love the treat you Open với sao off, follow quy T second chip lead defense. Follow tiếng này thì mở ra đường motion nó con gì dành cho là BB turn là up. Sau khi côn turn up khá là khó cho Eric Baker rồi. Khi mà flop này là quả thuần với nhà UTG. Này còn lúc ý He also took his little bout, right? He took that shot, the king 3 off, took a 3 street line, kind of got the horn with the bull type of deal, and now you do start looking around, and now you're all of a sudden like, wow, it's what you're 7-handed. There's some super short stacks, and I think you sort of let it set in. Bài thử 10 của lên 800 1 triệu 6 nào. First, but I'm also more than what is he like? Look at the stats. He's over 4x. K8 off. So like at some point you might just like say, look at man, do your thing. Khi sao anh là nhà chip lead và second chip lead đi hơi big blind không, anh lại fold và fold luôn đến từ Eric Baker pop dành cho chip leader booster vào. Gì đây rồi, một cú double chip nữa hay sao? Anh cần sẽ vươn lên không? Anh em cú try nào với GG đâu đó cho đây 10 bit còn chip lead thôi. Anh sẽ làm gì đây? Shop rồi. Anh được bất cơ với bài bạc côn không anh? Không. Bài bạc phô à. Hay. Bài bạc phô. Chúng ta cùng nhìn lại nào. Wilson đã về với vị trí thứ 9, 200 nhân với 251.000 chip, 3.000 đô. Fabio Roli về vị trí thứ 8, đem về cho mình là 339.000 đô. Đây là bảng phần bộ những người chơi. Trung Mỹ có 2 người, châu Âu có 5 người, châu Á, Trung Á đi. Phần là Trung Á có người, châu Á của mình có người, đó là Giang Lee. Mà tiếp theo Lucas Hanet có cho mình ạt TS shop on in rồi, và ngay sau anh ở vị trí SB Alex Timo có TT snap côn anh suy nghĩ gì nữa tầm này, anh bạn nó quá khỏe rồi.
anh mới cuốn chấm là đĩa lơ là cho anh cũng áp đấy. Vâng, anh cuốn rồi, Flow có áp sao cho anh này không? Một đá chuồn mà anh tầm chuồn của Flow tới, ô tên cá tôm chuồn rồi, 34% chuồn không? Không cơ được, hai chân không, không phải là làm cú được chip chân cho anh Alan City Mall. Now, trying to get confirmation on the country. Oh, Liechtenstein. Liechtenstein, I believe, is what they're saying. Okay. I confess I've never seen the flag for Liechtenstein. Trở lại về hand bài tiếp theo nào. Chip leader. Wow. Quý 2 of shop on in. Không côn nổi. It sounds fancy, it's expensive. I think it's good quality of life in there. It sounds expensive. Oh, good quality of hands too, but unfortunately a couple of ace-queen suited are going to be working against the two kings for Yagen Lee. That's your man, Jeff. Got a nice little setup in terms of interference. His equity goes way up when an ace and a queen is busy in not one but two spots. Pretty sweet spot, not to mention that he is going to get called by Eric, very easily called with his stack and with that money put in the middle. And this is, I mean, look at Bert. I think Bert's doing a little two-stepping over there. He might be doing high-fiving the goats outside. Look at this! The man just couldn't help it. This one I don't know. Open 3 bet, 4 bet. Côn non in. Wow. Một hand 3 đất 300 rồi, 2 hand. Chắc là Eric Becker côn rồi. Vì sao? Vì là 3 bet ở đây chip đít không bao giờ mà có bài nhiều. Ô vẫn côn. Ô hit quý. Vừa đồng thùng lên cho Lucas Hanet. Ô top pe. Có cơ hội nào không? Shooter vẫn không có equity chưa? Chất tiếp hay sao? Vâng, chất tiếp. Tuần bao, wow. Ủa, triple rồi. Dành cho Giang Genly. Anh tung của là đang rất ngon khi mà chip đít đánh rất thổ bạo rồi. Một cú khốn rất thổ bạo của chip đít rồi. Một cú bẹt của anh rồi. Wow. Vậy là Lucas Hanet đã về cho mình ở vị trí thứ 7. Vậy hand Atquet khá là cay đàn. Mang về cho mình là 457.000 đô. Trong năm nay thì anh ấy đã thì 230 này đang đựng hàng 380. Đi tìm 100%. Cái là đó nào. Anh thứ 15 của Buyin 800.6. GTS Open shop on in mà không phải em nhắc chính họp shop on in vì bị cất off. Two to come. Hofner obviously real disappointed not to have been able to haul that one in. Instead, showers for him. He's going to take 7th, 457,000 and change, and the big jump of 161 being enjoyed by Ezekiel and Ramiro, who have basically fought clean, sat back, bobbed and weaved, picked up lines when they needed to, and now have the opportunity for an even bigger, almost $250,000 pay jump. Insane ladders available right now. Tiếp theo sẽ là 900 triệu 8 hay là 1 triệu 2 triệu đây. Chắc là 1 triệu 2 triệu. Chip Peter cầm tiền nam ad shop on in vào mặt. Hay là tìm màu. Không thôi. Hiện tại thì ai đang là chip biển nhân lệ, đó là Ramiro Petro thôi. Ai được có cho mình áp thì ở cất off một cú open 2.1 vip, nhưng mà sao anh Kennen Glenner Clement chứ có mình áp quy một cú shop cho nên 10 vip hơn hay sao đây, chắc chắn rồi. Ai được có côn không? Sao được từ chip còn đâu đó khoảng 1/4 chip qua đấy. Chắc không cũng nổi đâu. Mình cô.
Côn nè, tưởng Philip với nó ra. Đôi nhỏ. 30 cho đấy. Đánh không? 10 không? Xui chân rồi. Một cú double chip trên John Clayman. Anh này đã có mình 38 triệu chip rồi. Hành động cuối cùng có mức Berlin nào? Berlin nào? 37 triệu chip. Wow, 37 triệu chip là khá tốt rồi đấy. Hơn 20 bit thôi. 20 bit là mới được 33 triệu 2. This has been a sick final table, Jeff. This is awesome. I mean, I'm sitting back. I know it's our responsibility to deliver the content. A lot of times the kind of spots have spoken for themselves. Not a lot of post-flop, you know, multi-street. Let's consider some things opportunities for it to set up the way that it is. But I mean, everybody that's tuning into this one has really had some entertaining spots to bear witness to. Nothing entertaining about the blinds going up though to 1 million, 2 million. If you're on the short stack, like Ramiro is here, dwindling down to 7 bigs back from the 4 million that you've already had to stick in there in the form of the big blind ante. You do dominate this queen 9 suited. Let's see Yagen Lee, first time that he's been able to loosen his collar with a big stack, and immediately you see him attacking Ramiro. Queen 9. Yeah. Sụp on lên vào mặt queen 10. Chà, quả này côn pháp thì càng đấy. Có phải không nhỉ? ICM đang nha cuối cùng mà. Côn được không đây? And very close. This is a little chess clock going down there. 12 minutes 15. You see it. Thinking about it. Thinking about the risk reward, future game. If he doubles here, how much is it worth? Mình đang suy nghĩ đến từ Ramiro Peto. Cố rồi. Dominate. What are we going to see this run out? And it is so far queen 10 in the lead. Lot of chops. Có gì thay đổi không? Có đáng hoa. Chụp rồi. It's a chop. Yeah. A lot of action there. I mean, what do you think? Queen 10, you like the call? It's very close. No, I don't like it, but I'm not criticizing it. I understand you expect the Yagen especially find chips to actually attack. Remember, you mentioned something interesting. You know, we saw him getting out of line with the 10-3 suited. We saw it, but Ramiro didn't. What Ramiro saw is a couple of kings. What Ramiro has Hành seen động đầu show tiên out của of Mick is real kid. Blay là 1 triệu 2 triệu, 1 triệu 2 triệu rồi. Với 6 của bên Yagen Lee đã open 2 big ở Button. Phâu thôi. Bài tỷ 6 off tiền này là phâu của Eric Banner. With the sixes, taking that one down. Couple of jack tens. Suited version is nhà dưới 10 triệu hiện nay đó là Ramiro Peto với 15 triệu chip đâu đó vào khoảng cho đây là 8 big blind và Alexander Timo với chín nộp có cho mình đâu đó khoảng 9 big blind thôi. Có Sopanin ở đây không? Sopanin ở đâu? Mặt UTG khá là khó nhỉ. Vâng, và là một tình huống Sopanin rồi. Khi mà ban còn 6 người thì ở đây vẫn súp với Achinov. Play a lot, but want to be the one first in, not calling off, and definitely not with a hand like that. So again, now a couple of people have doubled up here. Not super short. We do have two, I'd say, short, very short. Sevens though. Oh, we might just. Và phải bắt tám không? Khi mà edit bật cờ chỉ Button có cao 10 anh đã phâu rồi. Button Steven sốc bắn in vào mặt của Alexis Timo. Bài cầm bài snap côn tới anh. Còn gì nữa đâu, nhà chip big shop mà. Ít cả ít người ít quý ít chi anh này shop hết mà. Hay là anh sợ? Không sợ đâu, bài quá man rồi. Vâng, vốn rồi. Flop, bài, set rồi, set bài. 350, 450 em cho Buster Run thôi. Có 10 không, 4 chân không? 2 chân rồi. Vâng, 2 toán rồi.
Two side Một club. cú đập úp rồi. Anh thích ngang ngủ anh ngang ngủ của tôi đấy. Được, anh ấy là mang cho mình cái pot lên tới 4 bài trừ chip. 4 bài trừ chip, 23 bit lại đấy. Là nhô, còn được 3 bit thôi. Anh ấy làm gì đây? Phải ạt 4 hộp. Đây là shop money rồi, đúng vậy. Ạt bài, có cuốn lưng lúng anh. Lúng anh. Đều học mình 7 bit cả. Shop cái gì? Nhiều cá ít đấy. Vâng, hầu hết ra, không ai côn đâu ta. Yagin, can we talk about Yagin with 50? I mean, he just looks good. Anh 50. côn bại bại. Kind of doing his thing, playing, Là quả hay nhưng mà tốt để đem cho mình một lượng chip rất ổn cho anh Alan Timo. He is in the mix, very wide open game right now, especially for, let's call it second, right? First is looking clean for Bert, a lot of poker left, but the second place, third place Open ton to hai play bit for in của anh itself. Alan Timo với QG học rằng gì 7.1 million plus in career GG rồi. earnings for Yagin, Jeff. That's not an accident. The man knows what he's doing out there. Obviously, situations have been thought about. They've been experienced. Something to be said for all of that. And I touched on the fact that China still Bây in giờ its người yếu infancy chip nhất đó relative to the là rest of the Ramiro world in terms Petro of thôi. online poker Bây and giờ anh poker ấy in đâu đó general, là but a lot of talent coming out of that part of the chip country, đúng obviously. rồi. Anh ấy là A kia good shop mind anh on Yagin thì and a anh là good cái pot nose này thì for anh ấy đang có khoảng what's going on out there at chỉ this biết của lại. He's really done nice Của things, and obviously Giang Ly woke có up with shop two không? kings against a couple of ace queens, and you Shop know mà thua thì anh ấy vẫn was còn really đâu the đó fire khoảng starter in terms of shop 3-betting thua là anh ấy in là that còn particular pot with chip a kiểu really nhất dusty đấy. suited one gapper that really Vẫn là của aided Open là Yagin in terms of his ascent here chính biết into second. Now on the topic of suited cô one cái căn gappers, bài X Ramiro mà đánh waking cô up with one, but hầu rồi. he will just Một concede tung của có for khác a better là rất spot than một that. He style is rất the thô short bạo đấy. stack, so all eyes on Ramiro right now. The man from 86 Uruguay, hộp à. Jeff. When you're looking at a pay jump of Cho 220,000, if bây giờ I'm bên out chip there, của I'm just looking over bà and nhà going, okay, show me a double, show me that you're going to chip up. là Otherwise, I'm Arik cơ content này, là chip to Timo have và you Giang Ly là whittle your đều way down to ngang the nhau đấy. showers or your spin, and then Cả see 4 what's shop what. As we see two king fours here, côn này, Walker KX for offsuit. shop cái gì, QX này, có này, KX này. K4 chắc là côn rồi. Được này. K7, K8 chắc côn ok hơn. Mà không vậy, lại phâu ấy. Cậu hiện tại đang có 3 nhà, có chip là 50 triệu bit. 25 bit BLV. Người biết cầm GTS rồi, đúng vậy, của Open cầm cái shop và anh luôn cái pot rồi. Này làm anh ơi, anh đã lên tới có được 12 bit rồi nha. Làm vài cái shop là có hiện nay cái BLV là rất lớn này. Năm 2 Open và anh pot không muốn va chạm để từ nhà trader đó là Alan Timo. Chính sao với hồi bạn thế này anh có làm tiếp không anh? Vâng, bạn của tiếp tục Open 2. Lần này là Open 2.1 pick. Hai của Clayman có muốn defend không? Hay là shop lại? Trong shop lại đâu, defend cũng được. Defend với 2 shop lại 2 ba bè, đúng vậy, anh đã shop lại rồi. 9, đúng đấy. Đó là phải hồ báo lên anh, đúng rồi. Ném gì lắm mà thằng không kịp thức đều có 3 ấy. Không nghe sợ. Đâu có 3 đây, có 3 đây. Eric Becker. Có cho mình là HGS Open 2 bit rồi, 33 của Bert. Steven cũng có cho mình một sự gọi là sự linh theo rồi. Nhà SBBB default flop 874 Rainbow không hit gì đến từ nhà Eric Becker. Flop này nhỏ, nhà cuốn theo cut off sẽ có nhiều shoot tịch nhỏ này, AX nhỏ này. Một lần sẽ bet 1/3 đến từ Steven.
Eric Baker còn một côn thôi với 2 overcard và một đường một thùng bật đo. Đường sạn lọt đường sạn bật đo hơi khó xí khi phải cân con 9 và con 10 và không côn. Phò. Rồi tiếp tục hand bài thử 12 có một Buyin 1 triệu 2 triệu nào. Xạo của Alander Timo Open 2 big ở button rồi ở cut off Giang Ly có 2 off có làm của 3 bet nên hay là foul luôn, chỉ có foul 3 bet thôi, không côn đâu. Vâng, làm của 3 bet rồi. 66 côn được này, hoặc là có thể làm của shop không? Không, bị cover chip không vậy. Anh này là foul rồi. Thật hay. Vậy chứ nhiều lúc Giang Ly hồi báo đúng lúc đấy, chỉ là do bên thằng Daniel Petro này có chip ít quá bên anh nên anh set Timo nó cần cẩn thận để cú nhảy bay jump mà. Bây giờ người ta về ở vị trí thứ 6 sẽ đem cho mình mức giải thưởng đó là 618.000 đô, hơn nửa triệu đô đấy. 618.000 đô để em thử nhân cả bao nhiêu tỷ đó, khoảng 14 tỷ đó. 88 của Daniel Petro. 88 thì tôi shop rồi anh ơi, có được 10 big chứ mấy. Shop đấy, đúng vậy. Có ai cô nói không? Không. Cả hai nhà FB và BB đều không có bài. Tôi hẹn thử 15 của McBride này nào. 9S của Eric Baker. Open không nhỉ? Chứ sợ gì? Tại chip click thì nó có 3 bet hoài. 3 bet super mắt hẳn luôn. Đúng rồi. Nó phải hồ báo mà giờ anh Eric Baker nó toàn bị anh Bester Van này hand đoá luôn. Người Hà Lan gì mà cái sờ nó ảo kia vậy. Cả nam off ở cut off không open rồi. Các cái off shop đúng rồi. Đây mình gọi là ACM này, vì có một nhà còn được đôi đảo khoảng 11 đích ở phía sau này. Đấy, hai nhà ở chip gần chót này. Át có ai có bài không? Chắc chắn nhé. Không cần có ai bài nhưng mà chắc chắn chip đích. Ôi chip đích không. Chip đích có ngập được đĩa mà. Là Timo có muốn làm gì không? Rồi, cái này mà shop là bị ăn ngay cái lên code này. Nhưng mà chip là yếu thua mà, không nhảm đâu. Cái lơ mình không nhảm đâu. Chỉ là xin được cái bot. Quá buồn. Chip đích này có cho mình quy rồi. Anh này hôm nay ở cái ban final này anh này cái bài rất là ghê đấy. Nhưng mà của open and port khi tất cả các nhà đều không có ai có bài cả. Rồi. Ai bất cơ ở vị trí BB này có mình quy rồi nhưng mà nhà phải trước có ai có bài không? Một của open đang ạt 9 off ở một P của Alexander Timo rồi. 3 bet không? Là cuốn thôi. Tạp không anh? Tạp đi. Shop on in thì ai mà cuốn nổi anh? Wow. Lại mình cầm gì? Đôi nhỏ, shop on in được, nhỏ shop on in được này. Đây là cũng một tin thường gọi là đi áp lực ICM đấy.
and your first maintenance appointment. I think that's Bài it. tiếp Just theo all nào? Tiếp theo là đã tăng Berlin lên rồi, là 1.250.000 và 2.5 triệu. Ramiro Petro trong công gia min ạt 3 off có shop không? Khi bây giờ anh ấy mức Berlin đã tăng lên thì anh ấy đâu có được 10 bit nữa đâu, anh ấy đã bị xuống rồi. Anh ấy còn được 8 bit và lại thôi. Just doesn't go for it, doesn't want to go against the three deuce there, doesn't want to tango with the chip leader. Things have gotten serious. Bài thứ hai nào, có một Berlin mới nào. 6 bài của Eric bất cơ chắc fold thôi. Nhưng mà G4 off của chip leader thì đã có làm một cú shop ở trên vòng match không? Em nghĩ là một cú shop được không? Một cú open thôi. Hey. Open. Alex Santimo cũng làm một cú 3 bet shop không? Okay, so he tweeted something to the effect of today is the 1 year Cô anniversary. I'm going to get justice. People have been trying to sue me. I know what happened and you know they're going to get đổ về BB hay mà rất trọng. Trước kỳ đã có thêm điều kiện là nhà SB là nhà chip leader nữa. Ramiro Petro lại cả nhà mình hand cả chỉ nó phâu. Anh này vẫn đang chờ thôi. Chỉ lít lại vẫn vậy thôi. Còn là một đi cướp nhiệt tin. Clement có giảm defense không? Không, anh này không defense này. Khi cho mình đâu đó khoảng 12 bit thì không defense. Phâu, chip lead lại open không? Đúng rồi. Đây là giai đoạn mà chip lead chỉ kiếm được nhiều chip nhất này. Khi mà mới có một nhà short và hai nhà cũng gần tương tự thì những cú open hay những cú 3 bet shop deny equity áp lực vào ICM là khá là cao đấy. Bại sao rồi là một cuộc tình huống open tiếp thôi. Đúng vậy. Nhưng mà sau đó thì có cao quý off từ Clement. Anh ấy có shop không? Khi mà lần chip của anh ấy cũng khá yếu nha. Không, phâu. Anh ấy vẫn chơi nha. Ramiro Petro này đã đi đá rồi anh ấy mới chạm chơi đây. Mixed games at Resorts World here in Las Vegas, and I walked up to the two tables. There's my game and there's a 300 600 that plays right next door. And I walked up and I said, "You guys, I just saw the most ridiculous hand in history of television. Everybody rolled their eyes because it's like, whatever, so be it." Little did anyone know that that would be the hand that broke the internet and basically dominated conversation for weeks afterwards. And you know, as it evolved, it was like, oh, they walked in and knew exactly that something was wrong. But you know, I don't know that we'll ever get an answer in terms of you know, concrete what's what. Open và ăn quạt phải liên tục luôn. Giang Ly gặp mình ạt tạo và open rồi kết off sao có đây bất cơ có một năm 3 bẹt không? Vẫn đang suy nghĩ. Không, này phâu luôn. Đang phần đi defend những cho chip leader flop áp G và 3 tôn hit top 3 dành cho Giang Ly. Bên super van đánh hit gì cả, không có bản gì, một cú bet anh bỏ trừ Giang Ly thôi. Diligently, constantly keeping an ear to the street, obviously having ambassadors and cả bài off của Ramiro Petro sẽ làm gì đây? Shop rồi, loopholes or avenues or attempts people might be making to compromise the integrity of the game. They're a step ahead of it, and they're very much ensuring that when you're playing for something like $2.8 million, you're doing so on the square. So it's nice to be a part of a team and an organization that does as much as these guys do to that effect. You know, otherwise, you know, I think I speak for the two of us, we wouldn't have hitched our wagons. You know what I mean? Tiếp tục là một cú open để đưa nhà chip leader thôi. Cả 8 off, open bất tần. Không cô nào. Bây giờ thì Clement và Petro đang chip nhau nha. Nhưng mà
You want to be ahead of it because there is stuff happening Clement là có cho mình Yeah. art And by the way, off just này because ở a lot of SB. times people go, well, what is it? Giang What is Ly it? có You know, in quy order to trình kind of S counteract the bad actors, có làm you của can't côn không anh? necessarily reveal Shop what you're côn. doing because then obviously you're Quy revealing trình your đây playbook côn cũng and khá they là can maybe do things ổn. to get around it. Ổn So đấy. just because discussions 22 aren't bit. being had publicly or Còn nếu openly mà côn by the thuần có thể organization còn about khoảng exactly what it is gần going 40 on bit đây. doesn't mean that they're not doing anything. They very much are. Ồ, And obviously they're không cần fighting a chơi, good không fight. cần chơi. As is Chip đang Ramiro khá and là also ổn mà. Ezekiel. That's easy to say, and like people, oh well, but you see it. There's the counts removed. They list stuff like there's actually Tiếp things tục happening. It's theo not này. just random Còn guessing. 12 nữa Doing thôi là that, and sẽ it does ông cost của the nhà site money, right? Berlin. To actually remove people to do Thêm một that, like Berlin nữa thì they're doing the lượng rest. chip của mỗi I nhà think in general, security's là good. yếu, Getting khá là better yếu đấy. everywhere, and Khi people đó are là sharing and Berlin sẽ talking là about khoảng stuff. là And 1,5 yeah, triệu again, poker's a đến great 3 space. triệu. It's a great place with online and Tất live cả for các seeing. nhà As we see khá the là nhiều numbers, nhà this dưới type Big of record, Blind. this has got to be a record field. I think 28 to 26 million, it's got to be. I think the And 20 by the way, million I remember hit a few years ago, and that was the biggest. And there's been some in that neighborhood. So this is very, and you're very seeing big. you're seeing the online sites and the live tournament circuit is coming together Trước đây nicely phần đầu tư in order to prevent the people với who 8 might năm be S, very nhưng mà credibly sao anh accused of Clement being với bad art cao actors rồi in sẽ the là một online shop space, on in thôi. not being given the opportunity Vâng, as a chính result xác to là như come vậy. in Sony and play live. và Now it's phâu not to thôi. say that they're Không côn doing nổi anything để đến nhà untoward chip when biết they're được. playing live events, as we see a race and take it there for Ezekiel, because obviously the challenge is much greater to get away with something live. But to deny people the giai đoạn này opportunity who aren't thông thường là upstanding những citizens hay of là this chỉ có community, shop that it phâu. must be said, by and large, is comprised of good people playing on the square, I think is a really good, solid Không có ai deterrent muốn to va people chạm letting đến greed nhà get chip the biết better được of them. khi mà không có chip. And Thường thì I, không for có one, bài think, cả. just like you do, that the Ui, state of poker bá right là now áp online rồi. is in a better Cửa place nào than cho it's anh been in a Petro very đây long khi time. mà It was trong very khi mà wounded on the anh back end Buster of Black Vân đang Friday, cộng cho mình đôi bao. obviously, and of course Sẽ ultimate bet scandals and không things côn like à? that. We don't want to create any paranoia or anything like that in the community. Obviously, the endorsement is there by thousands, Hai hay đã xảo 6,000 rồi. plus people playing in this one for Alan 5,000 a head, Jeff. You're tìm một not côn doing không? that Vâng, mà unless tuyển you're tiền tạo resting đây. assured that Phâu everything is kosher. And so we're in a good place. Vẫn là còn 4 bit đến từ Petro thôi. Nhưng mà Giang Ly đã có art cho mình art 5S ở UTG, một open 2 bit 5 triệu chip. Có nhà nào defend không? T8 off không đâu. Clement G7 của defend của con Flopman. Không nên đúng vậy. Của phần và anh chip từ Giang Ly. Barrel the river, and now here is Ali six-handed as not really separated. He's sort of in the thick of anh có cho mình 38 triệu where he chip. was at the time. He had 100 and 100 million, and again, I think that was a interesting decision to go for it, and let's see how it works out at the moment. Chắc của open hay là shop open ha. That's a pretty big difference in money, for example. So that see how that pans out, but he is still in it and sitting fine, just sort of like right in the scuff, the middle of không the có fight. bài, So let's see how that works. cả đều không có bài và phâu rồi. Của open and pot đến từ Eric Becker thôi. Some of the Dutch names that came before him and ended on Lex Velhus, but not to be overlooked, the likes of Tom Vogelsang, Toon Mulder, and of course Kevin Pake, who have been cobbling and plying their trade. Zika up ở phía sau anh không giảm đâu, open and pot rồi. Talent coming out of that corner of the world. The Austrians, of course, also always making a nice showing. Yeah, those guys you just mentioned too, just kind of have fun. 3 hay nữa thôi nhanh, nó sẽ lên Berlin 1,5 triệu, 3 triệu rồi. Đến lúc đó là số đăng chip của mọi người là toàn là đa phần là ở đâu đó khoảng trên dưới 10 bit blind thôi. Cho nên cũng shop on in hoặc có chip liên tục. In there, but Europe got a nice representation there. This final table, as we mentioned earlier, the free roll, the continental free roll. Phần mà anh pick đến từ Giang Ly này. Giang Ly những hand bài sau này này open và anh chip nên mình chip anh này cũng khá ổn nhá. Mình còn 62 triệu chip rồi. Eric Becker có giảm đánh như nhau chip tới đâu không? Của shop luôn.
không là của open, việc open sẽ open là bị sốt thì cố cũng được, hành sốt là hay hơn. Rồi người của Buster Van City shop phải không? Sofian. Và nó có open thôi à? Crazy off có giảm defense không? With this particular hand, but also inviting a hand like this to come in. I Biết actually wonder, in my Balai. mind, I would think the shove. You could also get called by worse there with like không, ace và and a đéo weaker ace thao maybe. đéo But defense ấy. he knows what he's doing. I'm not going to question him. He throws it up. He takes down the pot. You see how tight Queen Jack doesn't even call. Basically, the mid raise. Balai là lên rồi. No, and I mean, again, everything centers around the fact that all eyes are focused on Ramiro and his fate. King 3 not going to be the one for him, obviously. But he has whittled himself down now. Và As you shop see the với cả 3 off rồi. 1.53 million blind level. Oh my gosh. Có ai cool không? He just said, Ali, that's exactly why he's like contrarian. He picks up a pivotal pot. I'm with you. Nhưng mà một cú shop ở này làm khiến cho hai thằng bình luận viên xích mình kìa. Nó pro làm cú shop tiếp thôi. Xả Big Balai, anh này open xả Big Balai. Earlier in position and tất cả là vào back-to-back pickups of the blinds in any 2 full hai cú open bàn đưa lên chip anh này đến tới 26 triệu chip. Va chạm rồi anh em ơi. Khi đi anh City mới có cho mình Archie off 26 triệu chip, từ đó khoảng chip Big Balai sẽ có một cú shop thôi. Quả mà bị cut off rồi, nhưng mà Ramo Petro là có mình với bạn. Không. Mình tưởng của côn chứ đôi bán đủ được côn à. Ui Kaka đến từ Buster Van và Eric Baker có Kaka sút Kaka off ạ. Ui dao. Đức Ken có phải là người ra về ở vị trí thứ 6 không đây? Khi mà một BLV của N8 trên trong hand 3 đất. Snap côn rồi. Kinh off. Có lạ hay không? Không. Quý 4-3 2. Một đường nam nữa nhưng mà có block roll rồi. Su chân rồi. Rồi. 3. Vậy là anh Eric Baker đã ra về vị trí thứ 6 rồi. Giải thưởng anh về mang về là 618 ngàn đô. Đâu đó là khoảng gần 15 tỷ Việt Nam đồng. Cứ tưởng là Clement hay là Petro sẽ ra về nhưng mà không. Eric Baker mọi người là về vị trí 6 nhân em. Một hand bài mà chia ra ca off đậu với KK thì thôi chứ. Giờ thì chip đưa cầm cho mình bao nhiêu chip? 227 triệu chip, gần 100 Big Balai ạ. 90 Big Big Balai. Crazy off open shop, open gần shop 19, đó khoảng 7 Big Balai, 6 Big rưỡi, gặp ngay bài. Wouldn't you know it, that's the man who ends up waking up with the hand that he gets his chips in with ace king, runs into the 2 kings, he's blocking aces, he's blocking kings, and of course, the cooler special there, and everybody else enjoying that massive pay jump, $217,000, roughly 835 on lockup. Talk about the next pay jump though, Jeff. Quý có chơi luôn không? We're at không, vâng, của là open là anh chip mà giờ anh Petro open anh chip khá ngon này. Chip anh này đang lên ở vị trí top 3 đây nhá, đừng có đua. Người ta về ở vị trí 5 trên mông bạc cho anh em 835 ngàn đô nhá. Và người vị trí thứ tư là 1.128 ngàn đô. Trên đất đâu đó khoảng gần 300 ngàn đô nghe không? Giờ thì chip tiếp tháo vô một cặp chip thôi. 3 của Clement với xã Big Balai không shop, 2 off không, đúng rồi. T6 off shop thôi. 97 có giảm côn không? Chắc khó nhỉ. Điều nhận được bởi 10 quý cá. Hai chính của Giang Ly ở UTG. Open không?
Khi mà xảo anh Petro đang cầm cá quy rồi, của Open cần đi shop đôi nam. Có đôi nam của Timo này. Có côn không anh? Đôi nam mà không côn à? Chà. Petro bây giờ đang có 10 big line luôn nha. Từ đâu đó 4 big line này là lên 10 big rồi. Ui trời ơi, ui toàn là rô này. Đừng nói anh giờ Timo anh lại côn được cá xảo với anh quy á. Làm thêm cú 3-4 liên tục anh Petro có bài GG. Open rồi Clement cầm KT với đâu đó khoảng 4 bit vẫn không chơi. GG shop được anh. GG shop được nào. OTG Open chơi gì hay là chỉ có côn với con lóc đúng mà shop chứ. Đó đúng vậy. Ăn với photo. Đúng vậy. Chuỗi liên tiếp đất này ra rất là mạnh mẽ đến từ anh Zamo Petro. Thứ hai đúng rồi trên Zamo Petro từ người ít chip nhất trong lúc con ban còn 6 người đang vị trí thứ hai nhá. Ở đâu đó cho mình đâu đó khoảng 15 big buy đấy. GQ còn 4 big shop đi anh còn cơ hội nào đâu. Cả nhà này phô tiếp á. Vâng, của shop đây. Nhưng mà phô hệ trôi mà nữa. 64S chơi không? Chắc không chơi đâu. Vâng, đúng vậy. Một của shop và anh Ford đến từ Clement thôi. Đang đi may giờ không có bài và này cũng không cập được. Bởi nhắc nhưng mà có cá sạo ẹt rồi. Chip ít có linh cảm hay nhá, giờ hai bài này là bài va chạm á, chắc chắn một cú shot đến từ anh Timo thôi. Và Clement QT ở cô không? Em nghĩ là cô đấy. Hai người cạnh nhau đó, vâng, cô rồi. Đồ Vinet chỉ còn 150 thôi. 350, có 50 nào cho anh Clement không? Ba chân này hết rồi. Có lẽ nào anh Clement sẽ ra về tỷ thứ năm không nhỉ? Anh ấy chỉ còn đâu đó đóng rồi biết lại còn được 800.000 thôi. Kiểu cả bao shop luôn. Côn không? Cá đủ màn thôi, côn rồi, vâng, chính là côn. Giải thưởng đang chơi anh 835.000 nhá. Vâng, vẫn đang tiếp nhưng mà lên ao quy bật áo rồi, còn 87 thôi. Trận tên ok. Vẫn làm của anh Ford đến từ Clement thôi. This is the guy's just not ready to go away. He is fighting, and here we go. Bert is now officially going for it. And this is the power of this play. Is this hand exactly right here? What is Yagi? Một shot đến từ Better Van. With the ace queen suited, with the nines. Wow, quy at fold. Cái ngại phải giam kìa. Cũng 300.000 luôn. Đâu đó khoảng 1 tỷ à? But he's looking over at Ezekiel. He's looking over at the gap between 5th and 4th. And he's saying, my job right now is to play in accordance with this ICM. Now he's able to open the pot with an ace-10 for a rating. Such a better feeling. I'm actually curious on that. I get it. I like it, but it's also that's high. Vì ba người này, ba người phía sau ngang chip nhau này. Khá là khó được cô. Nam ở đây thì Clement chắc chắn là một cú shot rồi. Giang đi không phone đâu, nhưng mà Timo có thể phone này. Với đâu đó khoảng hơn 2 bit per line như mấy, cả 10 off là quá đủ phone này.
Có phải là anh sẽ mang anh ra đây không? Anh Clement ơi. Nam ui. Set Nam luôn rồi. Đây thì còn 4 áo gì dành cho Alan City nữa rồi. Ồ không. Đập bắp rồi. Anh ấy đã mang về cho mình support là 18 triệu 700 chip rồi. Buyin là lên nữa. Bây giờ Buyin đang là 1 triệu 750 và 3 triệu rưỡi. Buster Van Canamin art 6 off rồi, của shop tiếp nữa rồi. Thôi, đúng vậy. Anh này đang cướp chip rất tốt. And that definitely helps to inform us as to Ồ, why art we're bài. seeing some of the things that we're seeing. Ồ, của shop, ui, ra đây, Giang Ly cầm art cá của Cùng không? Chắc chắn Cùng rồi. Nếu bạn đón đủ man là Cùng á. Không sợ đâu, đó, biết ngay Cùng thôi. Cái bot 76 triệu chip. Có bạn nào không? Ui, sao, ui, hê. 3, con nam rồi. 3 là nam, 4 là nam, 3 là gái. Đừng 3 chân là được. Ui 4 chân, wow. Đục một chip dành cho anh Giang Ly rồi. Đấy nó có 76 triệu chip. Ồ, ngon. 20 bit. Anh bị khỏe rồi, Giang Ly bắt đầu khỏe rồi. Buster Van Cam 68. Ui lại shop tiếp. Anh này đang bực tức hơn. Look at Stevens. He just recognizes right now it is only Ezekiel who rates to be the man that's going to make a call unless Mình là gấp 3 lần mình check mình chính nha. Ồ, cả quý ad shop không anh. Bữa đó cái đây 10 bit, 9 bit. Ồ, phải shop đúng rồi. Clement ad 10 thì con chứ không? Số lần chip anh ấy là ad 10 con thôi à. Sao vậy nhỉ? Khó vậy ta? Không có bao nhiêu chip đâu, cái đây 3 bit mà. Không 3 bit chứ mày. Rồi. Rồi show gặp art quý là snap cuốn nữa. Wow, 300. Nhưng mà nó sốt trước mắt hai nhà cover chip này. Art quý vẫn đủ mạnh, đúng rồi. Daniel có xảy ra về tỷ thứ năm hay sao đây? Ôi chị. Chuồn. Không có gì. Chỉ còn chi và quý thôi. Tay. Ôi chị. Ui kinh. Wow. Antimo cá chắc cái lắm á. Oh my god. Antimo là người có nguy cơ về vị trí thứ năm rồi. Cái gì? Open được đấy. Open thằng ngáp thằng sâu luôn. Shop đúng rồi, shop cập chip rồi. Nhưng mà đi là ngón cho Timo này. Cái Timo block. Nhưng mà chỉ hoa. 2 bộ match. Cả năm ấy tới rồi, không chơi đâu. Đúng rồi. Hoa. Hoa. Quy. Có một đường thùng. Thùng. Wow, ngon. Của đây lên tiền rồi. Nhưng mà với 7 triệu chip này, mà anh ấy 7 triệu chip lại băng kia. Băng anh Clement kia. Hai biết đây, làm của shop thôi. Ui Giang Ly. Đối 2 thằng cô đâu. Ui gì? Có 2 thằng. Với những thằng 2 thằng như thì anh Buster Vân này còn muốn được cấp chip trưởng. Là shop đúng rồi. Áp của IC mua mà đánh thôi. Hai cái bay giam mà. Hai cái bay giam tới 700.000 đô anh em ạ. Nhạc từ vị trí thứ 5 là 835.000 lên tới 1,5 triệu mà. Vị trí thứ 3 mà. Quý 3. Rồi hẹn sai lại sẽ đóng được fly đâu. Còn một bit cho anh ấy. Cái này một bit cái chứ. Rồi là cần ai là người vị trí thứ 5 mình không chưa biết được giữa Timo và Clement. Clement là dễ trước này. Đúng vậy là một cột shop rồi. Phâu thì hẹn bài sáng là Clement còn phải đóng một bit còn 200.000 thôi. Phâu không.
Tôi là gì nào cũng khỏe cho về xem sốt của này đấy, nhưng mà không đúng rồi của nhà tay răng. Because now the player's got to be all in before he's Cái all gì in. bên So về on in mà. actually, yeah, he's all in with 3 high. Did he just get a 293k pay jump 10-6 versus deuce 3? Không đúng rồi, 2-3 và giải có tham không? 10 sao, đúng rồi, ui con 3 nam, ui update nhiều với hand đây. 4 là nam, 3 là 3, 2 là 3 là. Đừng có số chân là được. Ui. Anh Timo ơi, quả này là anh về thứ 5 chắc cú luôn nữa. Ui, 10 pin vẫn có cơ hội. Là làm cú shop đến từ Baxter Van á. Sao đây? Gina và Queen Ten. Ui, Queen Ten, ui, hit thay đôi luôn. Ui, số cù. Có ai, ui, con 10 nữa, 4 là con 10 nữa. Hắn trưởng bắn như thế nó sướng hết. 1 triệu, đủ để chơi. Ui, AZ chốt mà anh có ai có bài cũng làm cuốn. Ui, cuốn luôn. Đúng rồi, cái này còn có gì nữa, 10 bài là quá ngon luôn. Ui, gì bát, ui, nhưng mà hit chi rồi. Còn bao dành cho anh Timo thôi, anh chăm lên Timo. Vậy thôi, vô lúc vẽ ngang của đã về cho mình ở vị trí thứ 5, đã về cho mình giải thưởng 835.000 đô. Đó vào khoảng gần 20 tỷ. Chúng ta bắt đầu còn lại 4 người. Người short chip nhất đó là Clement với 7 triệu chip, đó khoảng hơn 2 bit làm một xí. Bài này là bài thứ 13 của BLV 1.750 và 350. Ramiro Petro có cái gì off link 2 shop không đi này tới không mà shop của cuốn nổi không và làm cũ không shop nhưng mà làm cũ đấy thôi, đấy thì dễ cuốn nó. Đó khoảng 2,5 mấy đó. Thôi vâng đúng vậy, hit gì rồi tục pe mặt chập 10 đường tu có đường tu tôn và tung bit hit 2 có số đá value rồi. Vẫn có 2 số đá value dành cho Buster Van chật tiện thôi. Nhưng Buster Van có thể bet này. Còn vận động của bet biết ngay, anh em muốn những kiểu không có cái đường một thùng chẳng hạn này, một số ad ít đăng bit đi này thì một số ad ít này. Làm môn nên dây không? Chắc là dây ở đây được, đúng vậy. Dây đây, cầu thôi. Đúng rồi. Chứ để côn thì it's an interesting idea and just clear out any of the dust, but you know, King Jack, that was a lot of hand. I don't know if we needed to do that, but maybe he didn't want to face that big barrel on the river. Thế quá đủ cái côn rồi. Đang dẫn trước nha. Ui, 4 rồi. Nhưng mà hit 10 mà. Đấy, 2 ngon. Còn 2 là 4 thôi. Một đâu có tiếp sao? Vâng, chính xác là như vậy. Clement đã để lại giúp của mình lên tới khoảng gần 16 triệu chip. Wow, quả này thì lại flip tiếp thôi. Khi mà Buster vẫn cầm cho mình ạt bài add a shop thôi. Cả quy ở đây thì quả là dễ để côn này. Lot of hand, risk premium, you're so short. I think you gotta go with this. Chắc chắn là sẽ côn thôi. Tuyết đang shop khá như bài rạc rồi mà. Quy được cả mà. Vâng, chính xác là như vậy côn rồi. Có cá có quy dành cho Clement không? Ui, 2 top 2 đôi luôn. Chỉ còn 450 dành cho Steven thôi. Một cú nhân đôi chip dành cho Clement tiếp nữa rồi. 2 hand liên tục, anh này là nhân đôi chip. 2 quả anh ơi. Bây giờ anh ấy đang có 35 triệu chip, 10 bit BLV rồi. Một cú open thôi, giờ chưa Buster Van không hổ bảo nó rồi. Khi mà đường chip của người thứ 3 là 10 bit rồi.
play by Alexander puts him in the big blind with 3 deuce off. He hits a 3 on the river like his first 7-figure scores career. That's about as dramatic as you get. He hits it on the river, and then now he's back in, man. I mean, he's in there. He's got 30. He's got almost 10 blinds. Yeah, blinds on the dot. Giang Ly có quý bà trong cuộc khô cá chính lấy gọi giảm một quân không một cú shop này một cú không một cú như hai bị sốc mình vẫn đang ở vị trí cuối cùng này mức nhảy phải giam đâu đó là khoảng 400.000 chip 400.000 luôn tỷ phâu rồi bại của Esteban là sốc Giang Ly không khéo cuốn nữa này ạt bại ép nữa này đừng có đua với Giang Ly nhá. Giang Ly cuốn chip lên một trận với 9 triệu chip là anh best Esteban hơi căng nhá, không giảm sốc đâu này cuốn nổi ngăn hay chơi thằng kia có 10 bit anh nó đỏ hơn khoảng 15 bit chứ mày. Còn đang suy nghĩ Giang đang suy nghĩ rồi, Giang nghĩ rồi, suy nghĩ căng gì một cú này. I feel like this is a guy that plays for the win, Jeff. I really do. When you look at that 7.1 million that he's got, con vào từ dominate con bả nữa thì cơ hội cho anh bữa sẽ tới vẫn ở khoảng 3 năm. Phô con nó gọi là cuối sim phải là nhưng mà 88 cái cô này vẫn phâu càng áp cái sim này của anh nha. Berlin đã lên nó nha nè, lên 2 triệu 4 triệu rồi. Do you want to run the roll that with that equity for that type of page up when you don't have to be the first one on the block? I mean, look at it, 4 million is the big one. Chắc phô thôi, không giảm đánh được chút đơn đâu. Open là bị nó sốc là mệt. Phải có shop rồi, gì là ép phô nữa không, còn ai đó khoảng 27 triệu chip, 27 triệu chip giảm chơi rồi. Không thải là tốt cái chip tích ấy, áp lực liên tục, cá kia, mình xin GTS ra, không giảm chơi đâu, anh nghĩ đang giảm chơi đâu. Open là một cái shop. Ui ơi. 18 thì có giảm không? Côn, để dù hay là 3 bet shop tiếp. 3 bet thôi, 3 bet. Nhưng mà áp cái và mình thoát được. Hên. Nếu mà có GTS open mà thoát được này. Côn không? Côn vô mà hết gì là toán man. Ba bet 4 bit thôi, vẫn đang sai bet 3 bet hết mặc vào lưu đây, vẫn phô. Hên cho anh Clement đấy. Ba quý vẫn sốc, vẫn phô, chip đang làm rất tốt hơn kìa. Phô, chip lít lại lên ơi. Nhưng mà hôm nay Giang Ly có QG off và Ramiro Petro là có cá off này. Giang Ly một phô thì Petro sẽ open thôi. Open đi shop vào cố này nhá. Open nhưng mà open như thật. Open 4 bit. Wow. Sao open 4 bit với QG off. Wow. Đàn mà tăng chụp đi rồi nhưng mà đến cho anh nó phải sao đâu. Phô rồi. Giang Ly ơi, Giang Ly. Người đến mới gặp ngay là người anh em đủ
He's Uruguay probably rồi. regretting making it 4x is my guess. Right, yeah, make it 9 mil, like 10 million or 9.5. He just Có didn't, he số didn't red want đấy Stevens to nhá. get out there and pile, you know what I Cá mean? bên This đi was nghe the chưa? Có sizing ngu was red designed tới to chứ prevent đừng có Bird đua. from leaning on him, and yet it is Ramiro that woke up with the Số hand red in là position. cạnh We người know chết that đấy. Ramiro's not going to be doing this light. We know Queen Jack is no Phâu good. Maybe rồi, it's giữ ý even tưởng dominated. thôi. Chắc chắn là giữ The kim sick tường. part is, if he folds, Làm he's gì in có the cái vụ big blind quý next gì mà hand, dám he cố beat nữa 4 đấy. million, so he's now tied with Ezekiel as the Buddy, not 4 million. He's eating 8 million. Don't forget the big blind hand. Ô con. Hey. Chết rồi. Yeah, this is Cái actually, quả gì vậy? he put it in. He actually, he ripped it. Yeah. It was Queen Jack to Ace King live, 3-1 Oh, Ace Queen. King favorite. Turn is Ui. Queen bird. why Ramiro Oh. needs help on the Con áp river. được cao cái gì? Jack King are able to do it with Ui. the ace king. Oh, no cider. Tung của, A little balance anh em transfer ơi, for you, tung my của. Yeah, I Quý mean, gì listen, con, ba bè súp, I gotta say, Ramiro, gần như I súp, think with the trước mặt experience I got when driving chụp to đít, the trời finish ơi, line with quý 80, gì but mà hey, con Yannick's được. played well, he's been aggressive, and Anh here's a cái look at quả your gì path on the vậy? leaderboard. You have a Anh sweat. xua Yeah, của em take a chuyển anh bruise chết in chứ. there. Still, Ui, you gotta, ui, there's a few Nam combos một sốc. available. 5 core off, Ui. you shove Yagin with the ace 8 off. Khi mà Has to hai con fold. hai Ramiro's got 4 hai million nhà left. chip yếu thì And anh this has Besteven been tháo hồ luôn. America, Actually, it's not big Europe. Ui, cá snap They each on in annually luôn. Oh, forgive me. Okay, so Gặp lại rồi, chip Yeah, double it sounds rồi. like it was close Mai. for him to call off or not. I Hy vọng actually anh think he had to. This isn't close though. As Ramiro is thinking cá to thua himself, quý why? gì Why do cái I have no nhỉ? chips? Do I have to Cái wake up thế with nhỉ? these two kings? Cá It's cao actually quý a kim. important pot, though. I mean, Ezekiel's got Oh, Turner yeah. rồi, ơi anh rồi. They're going to be Cá tied. Club coverage, it's Deal. over on the turn. Locking Deal, up deal top luôn. set, and now Bert gets to still keep leveraging. Yagin is just closing his eyes, auto fold, maybe folds aces. I mean, at these two stacks, this is a Rồi, ton này of là money. lên được 11 Like, triệu it is chip just rồi, like nhưng mà bờ absolutely lại đang là 2 triệu 4 triệu situation. nha. Ace 6, and it looks like he's just going to get a walk. Giữa Clement và Petro ai sẽ là người ra về trước đây. Well, let's see. King knot's a decent Đang bây giờ amount đây of là hand có chip rồi here. này, This is a còn muốn brave chơi open, không? I'll Nhưng tell mà you chơi if là he bị doesn't. bớt. He did it with À, Queen bị Jack and sút then là khó called cuốn off. nha. I don't know that I loved it, but obviously having committed the 16 million with Nhưng the mà anh ấy pre-flop chẳng quan sizing, tâm it đâu. was designed Khi to anh đẩy keep con quý gì Stevens anh at cuốn mà. bay. He ran into the ace king. No justice for Ramiro, of Đặt course. cầm. Was drawing live to the jack king of ace, and you see the king nine. Thought about it, but just looks up at those two dusty stacks and the pay chunk and says, "I'm chilling." Sidelines, 10 deuce, the Doyle. Let's see, dominated. I think this ace. I mean, we saw him fold the ace 3. I think it was earlier. Maybe it was an ace deuce. Rồi, ạt 2 sẽ cuốn thôi. Là phấu đi chơi bộ triệu về đây cũng được. Ạt 2 nó quá khỏe để cuốn về cuộc sốc của nó. Ui, cũng được. Bây giờ về đây 2 triệu 4 triệu thằng đi. Ôi gì này. Cá tê là shop thôi rồi gặp gì con rồi. Có lẽ anh cực lên mình là đoạn được tình hình trước hay sao chứ anh phô ạt 2 chứ. Rồi báo cá lên cho bạn Petro để không có 10. Ô 10 cũng đặt lên đường 4 bạn. Chỉ 15%, 16%. 2 chân ôi. Vậy là anh Ramiro Petro đến từ Uruguay sẽ ra về vị trí thứ tư. Thưởng anh để mang về cho mình là 1.128.000 đô, tương đương khoảng 27 tỷ Việt Nam đồng. Vậy là rất dễ đánh mình sẽ ra về vị trí thứ 3 thôi. Nên có sự head up dành cho Besteven và Giang đi thôi. 12. Chắc chắn cuốn rồi, còn 60.000 thả tại em cuốn. 59 ọp ở với T2 ọp. Anh sẽ mang về khi 1,5 triệu. As the 1.5 is on lockup, 535,000 by the way, the next pay ladder. You see 10 high is actually good. Gotta fade the gutter Bộ, at 5 or ôi, 9. Linh Orbit rồi này. So far so good. Ngon, Linh Orbit nha. Orbit là... Ồ, được. 9 triệu. High with the double, baby. Double rồi, này là 9 triệu chip rồi. Ngược lại. Zika với Zika, ôi shop. Hai hành trình giặc luôn. Côn không? Côn thì chắc là ăn pop hòa cái tiền. Phần là dễ cái tiền đó. Còn như 2 bit nữa anh bỏ vào không?
the way, I know it's a subtle nuance, but I like the fact that he's taking his time before he makes this call, regardless of whether or not the spot is closed, because maybe, just maybe, Yagen gives you a shot at a triple cửa nào up là không? behind. Chuồn. Gọi của chuồn hết thôi, hoa đây. Chết tiền, người đâu đó khoảng VV khoảng gần 12 triệu chip. Nhưng mà như vậy là chip của anh Lưu Minh là vẫn là đi. 35k, 535k pay jump. I mean, that is insane right now. You think Yagen tries to get away with a limp here? No. Không rồi. Rồi nhạc tay giam đã, tính sao anh ơi, cái tay giam lên tới 5 nửa triệu đô đấy. Rồi làm của shop thôi. Chín số 23 phâu. Và ọp một. Còn gì nữa, một phâu thôi ạ. Mà nhưng mà bật được. Mình là shop. Còn đến ơi, không cần chơi gì nữa. This is such a bad hand, Jeff. Vậy, để phâu thôi. Từ những hand bài khá hơn chứ làm gì có. Chứ khi 3 off thì sẽ cuốn được này. Even the 8 deuce offsuit rip city Vẫn anh here. cứ shop đến từ nhà chip tiếp theo đó. So amazing. The setup for Stevens to accumulate as Yagen's getting hacked away at here as he awaits Ezekiel's fate. He's like, buddy, go away. Now this is interesting. Răng Lý này, Răng Lý. Lý mà bên shop là cốn. How sick is the Cốn này. Răng Lý cốn này, đừng đua. Phải dám nửa pot hay là shop trước. What are you doing then? Shop trước hay hơn. Okay. This is Ali. Anh này sẽ làm gì đây? Anh làm gì đây? I mean, shoving seems insane. Folding seems more insane. I think shoving is more insane than folding. I think you look up at 3.8 million with the blinds at 2 and 4. Big line coming around the Ezekiel next hand. Thì ok, nhạc phải chăng tới tận gần 500.000 đô nè, nửa triệu đô đấy. Phô. Đúng rồi. Một là shop, hai là phô luôn. Chứ đấy mà bị shop lên thì khó lắm. Phô thì hay sao nhà bên kia nó từ nhà đó mà. Được. Xả 4, mà là xả rồi. Cô còn thêm 2.000 nữa. Không phải có vấn đề. Điều anh kêu mình sẽ ra bên sao? Như đây, 4 chân rồi, đúng rồi. Chính xác, vậy là anh Clement đã ra về vị trí thứ 3, mang về cho mình giải thưởng là 1.524.000 đồng. Đâu đó khoảng gần 36 tỏi rưỡi Việt Nam đồng. Giờ đã đánh chuyển hấp giữa anh Giang Ly và Buster Vân thôi. Vậy lần chip là gần 6 lần. Còn cấp 5 lần thôi, cấp 6 lần thôi. 5 lần thì anh... Ui, sẵn sật tươi kìa. Ui, cái gì anh dùng nhân phẩm anh. Chật, nhưng mà anh Giang Ly đánh có bài. Anh em làm cái dự đoán ai vô địch nào? Bạn còn có không? Dự đoán có nào? I'll tell you what, there's nothing sick going on over there with Bird. Cái hand bài gì ra chạm nữa rồi. Ui, số anh luôn. Ui, số anh bao anh em. Áp 2. Ui, đúng một thùng. Hay bà ta. Thùng không? Ui, áp. Ui, trời ơi, còn một cậu O3 chứ mấy. Ui, Giang đi có vô địch đúng rồi. Ui, anh mang tung của vô địch. Ui, Giang đi có vừa này. Ui. Anh bài tiếp theo. Ui, 9 nữa. Đối xảo với ạt quy. Ui, đây, sộp không? 3 bet, ạt khi 3 bet này. 3 bet. 3 bet không sộp luôn. Không, 3 bet. Ui, đúng rồi, 3 bet. 3 bet, Buster Vân. Ui, 4 bet sộp, ui, chân áp côn. Ui, gì hay úp trên bao nữa anh em, 3 hen, đúng 3 hen. Có ạt không? Ui, cao ạt quy 4 mình còn là 6 hào có ạt quy không? Nếu có ạt quy là ấn Buster Vân vui. Ui, 2 chân rồi, hãy úp 3 hen. Wow. Rồi, vậy là ấn Buster Vân để vui rồi.
cầm cho mình chiếc vòng tay WSOP luôn, mang về cho mình giải thưởng là 2.783.000 đô. Đâu đó khoảng gần 67 tỷ. Còn anh Giang Ly đâu mang về cho mình giải thưởng đó là 2 triệu rồi. 2 triệu. Wow. Và giải thưởng nè, sau đó anh Giang Ly sẽ mang về cho mình giải thưởng là 48 tỷ. Còn anh Baxter Van mang về cho mình giải thưởng đó là 66 tỷ. Wow. Hãy úp trong vòng 3 hay như vậy. Đẳng cấp. Thôi, chắc cũng khuya rồi. Tạm biệt anh em nhé. Ngày mai nếu có gì thay đổi chúng ta sẽ đến tới ban final tiếp theo của $2 trên N8 nha, phải mức pin là 10.300 đô. Rồi, tạm biệt anh em nha. Chúc